With the Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, discern the wonderful Dharma will to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tặng thịnh, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh, thịnh chiến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như á liêu sanh thoát tư ly khổ đắc lạc, tốt chư vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Tô Si Chia Đô Ye A La Hờ Đi San Miao San Pu Tô Xie. Nam mô Ta Đa Kha Tô Ya Đa Ya A La Ha Đế Tam Miểu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng she wei miao fa bai jian wan jian nan zao yu wo jian tian wen de xiao qu yan jie ru lai zhe shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Sanghas, and Venerable and all good advisors, Amitofo. 诸佛菩萨，师父上人，各位比丘，各位沙弥尼，各位沙弥，各位善知識，阿彌陀佛。chư Phật Bồ Tát kính thưa Hòa thượng Thiện Hóa, quý thầy và quý cô và quý thiện tri thức A Di Đà Phật. Okay, my file is still not syncing. My PowerPoint file is not syncing. You have to power up a little sooner than that. The connection is somehow is not syncing, so I don't have the latest file. Không có No, it's an old file. 谢谢你。不会太过冰啊。不会的。天气有点凉。Okay, we can do the PDF file maybe. Let's see. Okay, we have to do PDF file because we don't have the latest file. Okay, we were... Okay, we had, sorry about that. Nó cũng có trục trặc kỹ thuật. Tại vì cái Dropbox file nó không có download kịp nè. And it's still downloading. Vẫn cái download không được. It's been 10 minutes, it's still downloading. Something is wrong with it. Anyway, we have the latest file in PDF format. It might be hard for you to see, but let's see if we have the full screen option or not. Okay, no, we don't. Okay, well,
Next time, I guess I bring my own file because depending on Dropbox and you to sync it is a lot more troublesome than it's worth. Okay, I learned my lesson. All right. Lần sau thầy tự làm lấy, không có để mấy người này làm. Okay, today is the 19th of October 2014. We are in Rosemead, California to continue our discussion of the Heart Sutra. You should be on slide number 27. Every week I update the slide because I add the file because I add a few more talking points as I do more as I have more time to continue my research. Mỗi tuần thường thầy thêm một tí, tại vì mỗi tuần thầy thêm chi tiết về cái bài giảng, ta có thời giờ mà nghiên cứu hơn về cái kinh. All right. We barely started the sutra text. Chúng ta bắt đầu giảng cái phần kinh của tâm kinh. It says that when Avalokiteshvara Bodhisattva was practicing a profound prajnaparamita, he accomplished the Dharma, and he saw that all the five skandhas are empty. Đức đầu tâm kinh nói là khi ngài Quán Tự Tại Bồ Tát quán hành thâm bát nhã ba la mật đa thời thì kiến nguồn giai không, độ nhất thiết khổ ách. So Guan Yin accomplishes Dharma. Thì ngài Quán Thế Âm Bồ Tát đã thành tựu cái pháp này rồi. Okay, this is a very significant statement. Cái câu nói này rất là quan trọng. Just like many people before us, đã biết bao nhiêu người đã tu Phật pháp, nhất là các đại Bồ Tát đã từng đắc cái pháp rồi. So many people ahead of us, especially many great bodhisattvas have practiced the Dharma, have certified to it. Okay, in particular in the sutra, it mentions the Guan Yin Bodhisattva. Nhất là trong kinh này nêu ra ngài Quán Thế Âm Bồ Tát, Quán Tự Tại Bồ Tát. Okay, so what did he do? He used the contemplation to unfold his wisdom in order to understand. Thì ngài Quán Thế Âm Bồ Tát làm cái gì? Ngài dùng cái quán pháp để mà mở cái trí huệ. We yesterday had the privilege of meeting with some Thai high-level sanghas. Ngày hôm qua chúng ta được cái vinh dự đã được một vài vị cao tăng Thái Lan tới viếng thăm chùa, and they talked about their own practice. Các ngài phương trượng, nhất là phương trượng nói về cái pháp mà tu của ngài được truyền từ sư phụ suốt. So his teacher transmitted to him the Dharma of the impure contemplation, or contemplation of the defiled. Thì ngài được truyền cái pháp là quán bất tịnh. And I was touched by the fact that this is the first time that a high-level sangha talked to me that way. Đây ngày thầy rất là cảm động, tại lần đầu tiên mà thầy nghe một cái vị cao tăng mà dám thú nhận với thầy là ngài đã phải cực khổ mà vẫn đấu tranh với cái lòng dâm dục. This is the first time a high-level sangha, okay, who admitted to me that he struggled against sexual desire. No high-level sangha ever talked to me like that, ever. Chưa bao giờ thầy gặp hòa thượng thượng tọa nào mà nói thầy cái chuyện đó hết, chưa bao giờ hết. Okay, and I really appreciate it. Thầy rất là hứng thú, tại vì có một người đã nói nhờ sư phụ tôi truyền cái pháp quán bất tịnh này mà tôi tu 10 năm tôi sẽ dứt được cái lòng dâm dục của tôi.
tôi mới kiềm chế được cái lòng dâm dục của tôi. He says, this Thai monk says, my master taught me this impure contemplation, and I had to use it for 10 years. I struggled for 10 years, between 35 to 45, before I could control my sexual urges. Okay, when you listen to the Dharma, you just listen as if you watch a movie. Don't judge. Quý vị nghe giảng pháp giống như coi cine vậy đó, nghe coi hát bội ấy, phải không? Phải. Còn Ngân thì coi hát bội phải không? Hả? Hồ Quảng hả? My grandma, you know, my grandma, for entertainment, my grandmother, that dear beloved soul, she passed away, 20 years ago. More than 20 years ago, more like 30 years ago. For entertainment, in her generation, she used to watch the Vietnamese version of the Beijing opera. The Beijing opera. Cái đời của bà nội của thầy á, bà có đời đã cách đây 30 năm rồi á, thì bà muốn tiêu khiển á, thì bà coi hát bội. Thành ra thầy hỏi con Ngân có coi hát bội là không, như vậy đó. And then my mother's generation, thời của mẹ thầy á, thì coi cải lương. Okay, my mother's generation, we have a more modern version of that. Okay, more Vietnamese version of that. But Wu Yin doesn't watch any of that. She's too busy making money. Còn bà con Ngân thì quá bận làm tiền, thành ra không có thì giờ không có thì giờ coi hát bội cải lương. Anyway, it's amazing that to me that a monk would be able to openly discuss that in public. Okay? And again, when you listen to the Dharma, listen, just listen. And listen with open mind, no judging, no approval, disapproval, just listen. And because you're opening, you are getting exposed to different perspectives, different viewpoints. So it's very important you listen to the Dharma, not to judge, not to pass judgment, and not to reject it. In particular, not to reject it. Còn thầy dặn quý vị nghe pháp đó, phải tập nghe với cái tâm cởi mở, mà không có phán xét người ta. Thì như vậy, cái pháp nó dùng ý như vậy cho mình thấy được, mình nới cái tâm của mình ra. Tại cái tâm quý vị nó rất eo hẹp. Your mind is so confined with the familiar. Quý vị thích nghe cái mình quen thuộc thôi. Cái pháp, nói pháp để nới cái tâm nó ra. Okay? So when you listen to Dharma, the objective of our speaking of Dharma is in order to do a few things, one of which is open your mind so that your mind becomes more receptive and more limitless. That's how you become enlightened. Cái tâm quý vị phải nới rộng ra mới có thể giác ngộ được. Tại tâm mà nó eo hẹp quá, cứ nghĩ cái gì mình cũng biết, cái gì mình quen thuộc hết đó, thì nó không thể đi tới đâu, không thể tiến bộ được. Okay? So for a monk to admit in public that he had to struggle with sexual desire is a very respectable one. Cái người cao tăng mà dám kể những chuyện như vậy là người này rất là có đạo hạnh rất là cao. Phải hiểu như vậy. Okay? So I don't know if my students yesterday realized it. Thầy không biết những học trò thầy có hiểu được cái tầm quan trọng đó không? Là he was a very very kind and virtuous monk. Thành một người thầy này rất là có tâm từ bi. Okay, mới nói những chuyện như vậy. Cái người tu sĩ đó, người ta có nhiều cái sự phấn đấu dễ sợ lắm. The monks have a lot of struggle. Monks and nuns have a lot of struggles. One of which is the sexual desire. Nhất là cái lòng dâm dục đó, là một cái chuyện phấn đấu rất là lớn lao. And when you cultivate, cái việc cần tu phải đi qua những cái giai đoạn như vậy. When you cultivate, you go through phases like that. That's part of cultivation. Tu hành nó như vậy đó.
And in Buddhism, we have plenty of dharmas to deal with that. Trong Phật giáo chúng ta nó có rất nhiều cái pháp môn tuyệt vời để mà đối phó với những cái chuyện như vậy. Okay. And so he talked about the contemplating the impure. Thì ngài phương trượng đó, ngài Thayano đó mới kể là ngài dùng cái pháp quán bất tịnh mà sư phụ ngài đã truyền cho ngài. So his Thai master transmitted to him, taught him the dharma of the contemplating the impure. That's how. So every time he has an urge, then ngài kể mỗi lần mà khi mà ngài có cái sự bị ma, ngài gọi là bị ma dâm dục nó thúc giục. So he said every time he had to deal with these desire ghosts and demon, he would what did he do? Khi bị như vậy là ngồi xuống thiền. So he would meditate and contemplate the impure, thiền và quán bất tịnh. Là cái quán đó because of this contemplation, nhờ cái quán đó mở được cái trí huệ mà diệt trừ được cái lòng tham dục. Because of the contemplation, the impure contemplation methodology, he was able to unfold wisdom. Nhờ cái đó, ngài mới mở được diệt trừ được cái lòng tham dục. Okay. Now the files is downloaded, so we're up to date. Bây giờ nó được rồi. So in Buddhism, in order for you to unfold wisdom, you must contemplate. Nên Phật giáo, quý vị muốn mở cái trí huệ ấy, là phải có cái pháp quán. Okay? Very important methodology to unfold your wisdom is use the contemplation dharmas. Thành ra cái quán là một cái pháp mà nó rất là hữu hiệu để mà mở cái trí huệ nó lại hơn. So the contemplation dharmas are more effective at unfolding wisdom. When you unfold this wisdom, part of the benefit is that you reduce your desires. That's what the wisdom is about. Khi quý vị dùng cái pháp quán thì nó rất là lẹ, giúp quý vị mở cái trí huệ rất là lẹ hơn những pháp khác. Okay? Mà khi quý vị mở trí huệ, chuyện gì xảy ra? Trí huệ, quý vị càng có trí huệ thì càng bớt tham dục. Có trí huệ là càng ngày càng xả được. The more wisdom you have, the fewer attachments you have. Okay? The more wisdom you have, càng ngày càng có trí huệ thì càng ngày càng bớt tự tin. The more wisdom you have, the less sure you are of yourself. Questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Only the people who are so sure of self, that those are the ones whose wisdom is incomplete. Và những cái người mà nghĩ là cái gì mình cũng biết hết, là những người đó là thiệt sự chưa có trí huệ gì bao nhiêu hết. Okay? And so this one yin bodhisattva, the Avalokitesvara, thành ngài quán tự tại Bồ Tát, ngài dùng cái pháp quán để mở cái trí huệ. So again, this bodhisattva used the contemplation approach, Dharma doors, to unfold his wisdom, so that he could understand. Lúc đó mới hiểu được. Okay? And once you understand, một khi quý vị hiểu rồi, thì gì xảy ra? What happens when you understand? Then you're always at ease. Lúc đó quý vị thực sự hiểu rồi, quý vị sẽ luôn luôn tự tại. Okay?
You'll be worry free, không còn lo âu nữa. Just like that Venerable Abbot yesterday said. Như ngài Phương Trừng ngày qua ngài nói là tôi không có lo. He has no worries. He doesn't worry about the past. He doesn't worry about the future. Không có lo quá khứ, không có lo tương lai, không có lo gì hết. He has no worries whatsoever. He has no fears. Không có sợ. Okay? He has no afflictions. Ngài không phiền não. Okay? And when you have no afflictions, you have no obstruction. Quý vị sẽ không có cái sự chướng ngại nữa luôn nữa. Okay? It's only because you have affliction, you have a lot of obstruction. Quý vị cần phiền não, cần nhiều chướng ngại. Okay? Now, the at ease here, cái chữ tự tại nghĩa là sao? It consists of the tự và tại, of the self and here. Tự tại theo cái danh từ tiếng Hoa là chữ tự tại là từ bản thân mình, tại là ở đây. So what happens is that what is the state of being at ease? Thành cái cảnh giới mà tự tại nghĩa là sao? You only focus at the task at hand at the exclusion of all else. Tự tại có nghĩa là quý vị chỉ chú tâm vào cái việc mình đang làm thôi, mà không để những chuyện gì khác nó làm cái ảnh hưởng chúng mình. Okay? That means that you are in control, có nghĩa là quý vị có cái tự chủ, and you're not affected by externals, và quý vị không bị cái ngoại cảnh nó ảnh hưởng đến. And that therefore when the Chan school calls thus unmoving, bởi vì cái thiền tông mới gọi là như bất động. Okay? Như bất động nghĩa là sao? What is thus unmoving?如不动是什么意思？入静，要睡hả? Bà hỏi bạn của bà ngủ gục. Mấy yêu睡. Cái bà lúc trước mà bà mấy năm này là bà tới chùa là trưa là bà phải ngủ trưa. Bây giờ trưa không ngủ trưa nữa. Kinh không? Càng ngày càng già mà càng ít ngủ trưa. Khiếp. Lại sao? I say that this routine, she's been coming to the temple for years now, and years ago she would come to the temple and she would need to take a nap at noon, at lunchtime, after lunchtime. Now she doesn't need to nap that much anymore. You know, she rarely naps during lectures. Cái bà này mấy năm trước tới thì cũng ngủ gà ngủ gật, nhất buổi trưa thì ngủ gà ngủ gật. Còn bây giờ tới chiều chủ nhật mà nghe giảng kinh là bà ít khi bà ngủ gật. Khỏe như vậy đó. Càng già mà càng ít ngủ, càng sung sức. What is just moving? Như bất động là cái gì? Yes. I believe it refers to the mind not moving. The mind is what? The mind is not moving. The mind is moving. That's correct. Okay. Cái tâm nó không động. Why does it have to call thus? Tại sao gọi là như? Why can't it just call unmoving? Why is it called thus unmoving? Tại sao gọi là như mà bất động, mà tại sao không gọi là bất động? Hả cô Ngân? Tell me a story, don't ask me a question. Hỏi kể chuyện tôi nghe chứ đừng có hỏi tôi.
Hả? Tại sao như như? Ý sự, ý chữ bất động. Constantly and moving, she says. Thus như nói là nhất. Ý chữ là nhất chí. Hả? Nhất chí bất động chứ không phải bất loạn. Okay? Why does thus? Là sao như? Giống như cái tâm Như Lai của mình vậy, nó vậy là nó vậy, không có mọi chuyện nó xảy ra là cái như đó thôi, thì mình phải giống như cái như đó, chứ không có bất động theo cái hậu quả, không chạy theo cái sáu căn của mình không chạy theo. Thus unmoving. I don't know either. Thầy cũng không biết, là cái việc trả lời thầy cũng không biết trả lời sao nữa. You can't answer this. I don't know the answer either. I just ask the question. Nhiều khi thầy chỉ hỏi thầy đâu có trả lời nổi đâu. Đời cô Nghiêm có trả lời, chứ còn cái mình thầy cũng trả lời đâu có nổi. Thus means that you mean that you unchanged. Như là mình không có đổi. Mình không đổi và mình bất động. Okay. Không thay đổi nghĩa là mình không có thay đổi. We don't change. We don't react. Okay. Như là mình cái bản tính của mình nó như your nature, okay, is unchanged. Cái bản tính mình nó không thay đổi, cái Phật tính của mình nó không có thay đổi. Bởi vì mình không cần phản ứng. Therefore you don't need to react. No matter what they do, your Buddha nature is unchanged. Okay? Therefore you don't react. Cái Phật tính của mình nó không bao giờ nó thay đổi. Okay? Thì mình phản ứng làm cái gì? Cái Phật tính mình nó không phản ứng. Your real Buddha nature does not react. It doesn't change. Okay? Một khối như vậy là không thay đổi, hoàn toàn không thay đổi hết này. Thì mà sao mà có phản ứng được? Nó bất động. Okay? Một khối đâu, không thay chuyển, không động đậy gì hết đó. Okay? That's samadhi. Cái đó là cái định lực. Mình là một cái khối thôi. Thì hít xuống, thì bounces back. Okay? Người ta đánh mình, nó dồi lại thôi, chứ mình hoàn toàn mình không động đậy hết. Yes sir. You thus before, you thus after. There's no change. Okay? There's no change in the timeline. Okay? Cái tại sao câu hỏi là tại sao có hai cái chữ như? Hai chữ như là nó tượng trưng cho cái thời gian. Nó như một cái nó thành quá khứ,
như cái là thành hiện tại. Ok, thành nó có cái thời gian ở trong, thời gian mình không thay đổi. Okay, there's no change. Our Buddha nature does not change through time. Okay? All right. You buy that? Có lý là không? Okay, never mind. Number 28. Số 28, tấm 28. At ease is self-mastery. Tự tại có nghĩa là tự chủ. Okay? There are 5 self-masteries. Có 3 cái khía cạnh của cái tự tại. Yes, sir. Yes. Focusing on one path to the exclusion of everything else. Seems like there's a right and wrong way to do that. Like I usually focus on one thing, get so lost in the detail that I lose sight of it. And lose sight of the big picture. So how do you focus on one thing and yet not lose the perspective? Trở lại tấm 27, ông này ông hỏi là cái chỗ mà tự tại có nghĩa là mình có thể chú tâm vào một cái việc làm đang làm mà không có bị mà không có chú ý đến chuyện gì khác. Ok, vậy thì trường hợp ông chuyên môn ông chú tâm làm một chuyện, ông làm cái chuyện mà ông quên hết tất cả mọi sự, ông quên luôn cái đại sự luôn nữa. So this man here has a very personal question. He says he often can concentrate on the details. To him, it's more like getting lost in details and forget about the big picture. Is it at ease? Vậy có nghĩa là có phải tự tại là không? That's a hard question. I don't know. Quý vị nghĩ sao? He says, according to this definition, he seems to be at ease, but then he doesn't feel at ease because he got lost in all the details. Ông thầy ông hỏi cũng hóc búa, ông nói là theo cái chữ tự tại là mình có thể chú tâm vào một chuyện mình làm, mình quên hết mọi sự. Thì ông chú tâm là chuyện ông quên hết đại sự luôn nữa. Thì cái khác nhau chỗ nào? So what's the difference? Yes, sir. Thầy nói là chú tâm hiện tại. Ví dụ bây giờ một người thợ máy đang sửa cái máy xe, dặn cái ốc chỗ đó thì biết cái ốc đó thôi. Rồi xong rồi làm tới con ốc khác, đó là chú tâm. Còn tự tại bây giờ đang sửa cái máy mà giờ cái nhà ông, cái nhà nổ cháy hết rồi thì không phản ứng, không judgment, cái đó là tự tại. Đó là tới adjust, cho là giống như mình thấy nó xảy ra mình vậy thôi, tự tại. Còn mình chú tâm là dù mình đang sắc rau thì mình sắc, nếu mình không tự tại, không có chú ý là mình đứt tay thì chỉ biết là cái đứt đó thôi. Còn tự tại là bất cứ cái gì xảy ra đều như His question, cái vấn đề ông này ông hỏi là như vậy nè. Ông hỏi là tôi làm việc, tôi chuyên môn chú tâm, tôi quên hết mọi sự. Để cái khổ là tôi chú tâm nhưng mà tôi quên luôn đại sự nữa. Thầy có gọi là tự tại là không? The question is very precise. He says, I do something. I really can focus on that to exclusion everything else, including the big picture. Okay? Is that at ease? He says, no, it's an attachment somewhere. Yes, sir. It's not at ease. Not at ease. Why not? It's not the way you should do a task anyway. You focus, if you get completely lost in the details, then you forgot the task. So you're not focusing on the task. It seems to make sense to me. Okay, go on. That's it. Okay. That's all. Đọc á, phải đọc, học phải pháp, phải học cho nghe cho nó rõ ràng. When you listen to Dharma, listen carefully. You cannot be caught up in the words. Quý vị đừng có bị kẹt cái chữ với cái danh từ. Okay? Yeah. The problem is that the task at hand, he's focusing on the wrong task at hand. Ông này ông chú tâm vào cái chuyện mà ông không nên chú tâm. Okay? He
he gets lost in details. He should be focusing on the big picture, not the details. That's all there is to it. Ông này là ông thiếu sáng suốt. Ông chỉ chú tâm vào cái tiểu sự mà ông không chú tâm vào đại sự. Nó giảng gì như vậy đó. Dạy hoài mấy năm trời vẫn chưa hiểu như thường. It's been 3 years now. He still doesn't get it. If you focus on the details alone, then you become obsessed. It's very easy to become obsessed. Nếu quý vị chỉ chú tâm vào cái chi tiết thôi đó, thì quý vị sẽ bị cái sự obsessed. Tiếng Việt là gì ha? Kinh điển. Obsessed. Nó không phải bất mãn. Obsessed. Hả? Cố chấp. Trở thành cố chấp. Mình chỉ thấy cái chi tiết, mình không thấy cái chuyện quan trọng, chỉ còn thấy cái tiểu sự không à. You only pay attention to the details. You don't pay attention to the major things, okay? On the major tasks, okay? There's no wisdom there. Không có cái chi gì hệ trọng hết á. It's just like, ví dụ, this makes it easy for you to thấy, để giảng cho cái vị trí nó rõ ràng hơn này, cho dễ thấy hơn này. Suppose you want to go to market, chẳng hạn, quý vị muốn tới đi chợ, and you drive and you get distracted, and you veer off and you stop and you get distracted. Giống quý vị muốn lái xe đi chợ mà thấy cái vườn hoa hồng đẹp, thấy cái đi ra cái nhà, thấy cái nhà có trồng cây đẹp, ngừng lại ngồi ngắm cây cái đó, ngồi ngắm nghía cây đó. It's just like you stop and then admire the rose garden on the way, and you forget about going to the market. That's all there is. That's all it means. Okay? Chỉ chuyên môn làm toàn tiểu sự không nhìn cái đại sự, không chịu nhìn cái đại sự mà chỉ lo chú tâm vào cái tiểu sự không. So this is the man who gets obsessed by the details and forget about the big picture. Dạy cho nó không vẫn chưa hiểu như thường. Sao? Thầy kể bữa nay kể câu chuyện sao mà giống cái chuyện hôm qua con đã qua một cái câu chuyện, bước qua một cái câu chuyện. Thứ 6 thì con vô trong chùa, con đi chợ mua đồ. Tại vì thầy nói là mấy vị sư tới đó, thì tôi nghĩ hôm qua thứ 7 đó chắc cũng khoảng mấy vị sư đó ăn. Cái con thì ở nhà tính toán làm cái gì. Cái thì con đi chợ con thấy cái núm nó xeo ghẹo quá, cái con mua 4-5 bao. Cái con mới vô trong chùa này, lấy ở nhà thì mai lấy lợi cho thì nó tủ lạnh nó không có chỗ để con lấy vô kêu đứa ghẻ thằng ghẻ chở vô cái mà sắp ra cái tủ nó đầy hết, cái còn nửa trái bí đó không biết người ta cho tới giờ 3 tuần lễ rồi đó, ở trong tủ lạnh á, thì con mới lấy đó, nó cho những bí này để đây 3 tuần lễ không có ăn, để trên mai nó làm thì nó hư rồi, cái con lấy về nhà, cái hôm qua sáng sớm đó 4 giờ đến 5 giờ con thức, cái con lấy dao đó sắc ra, rồi con sắc cái vỏ rồi rửa sạch rồi muốn để trong bao, bí không sắc thì sắc vô cái tay, sắc vô cái tay rồi máu nó chảy rồi con xả rồi đó, ông bệnh nên ông lùm cụm thấy máu, ông la làm cái thôi làm gì vậy, không có gì hết rồi nó sắc cái tay hả, cái con thấy chảy máu nhiều quá rồi ông đó mau kêu con chở đi nhà thương may. Nó nói, trời con chút xíu mà may cái gì. Nó chạy máu đi vô trong nhà, trong ấy tôi mới lấy cho con đó, tôi mới đổ cái thằng máu. Tới nó hết rồi cái không có chảy máu. Tôi ra tôi sắc lại, sắc không bí lại. Sắc rồi tôi rửa sạch, sắc một tay rồi còn một tay không dám đi nước. Cái anh nói là thôi đi nhà thương may đi. Tôi thấy cái nhìn dài lắm tôi nói, có một chút đó mình thật phúc học mà đâu có đau đâu, mình nghĩ nói như vậy đó, không có sao đâu, mẹ mình nói là đau rồi này kia thì ông đâu có cho mình đi chùa nữa. Sáng hôm qua thứ 7 thì nghĩ
cái con nó không có đi, không có gì hết trơn. Cái tôi làm rồi nó không có chảy máu rồi, cái ông lấy bằng bạc cho tôi rồi cái tôi rửa sạch rồi xong làm sạch sẽ rồi cái kêu con 7 giờ mấy trở về chùa này. Thì không đâu có chuyện gì đâu. Nhưng mà mình sợ hung rồi thì mình đi nhà thương này hôm qua cái là cái buổi đó là cái ấy rồi. Hôm qua là không có cơ hội nấu cho mấy ông Tăng kia ăn nữa. Không có nước chấm cho ông uống. Có gì kể câu chuyện của hơi gần của nhà cái này. Cái ông về cái mình về đó, ủa còn đi làm gì tôi đâu có gì đâu, tay tôi là thịt thuốc Phật mà đâu có đau đớn gì đâu mà không lo. Ông nói là đâu hồi mẹ không biết có tiểu đường không mà nó phản ứng lên nó phải cưa bỏ cái tay nó trôi. Mới một tí mà còn tiểu đường cưa tay. Nó quản nó câu chuyện là cái đâu có gì đâu. Kinh quản mà đại kinh xỉu quay. I don't know. It helps because part of the temple work is that we never run out of work. Ở trong chùa đó nó vô lượng vô biên cái chuyện làm, không bao giờ thiếu chuyện làm hết. You never have enough time. You can never do all the things at the temple. You clean the Buddha hall, cái vị cha hạn, cái vị chùi cái Phật điện sạch thiệt sạch, right? You clean through the Buddha hall. You know what? In a week it gets dirty again. Okay, một tuần sau nó bụi đầy hết lại ngay lập tức. Okay, that's why we don't clean for 3 years after, because you know 1 week or 3 years is still the same. Thành chúng tôi ít khi mà chùi Phật điện, tại vì 1 tuần hay là 3 năm nó cũng chừng nó thôi, bụi nó cũng phủ đầy hết. Okay. Okay, so bởi trong chùa nó hay vậy đó, nó không bao giờ mình thiếu chuyện làm hết đó. Thành ra mình lúc làm việc mình phải khôn ngoan, mình nhìn cái gì nó quan trọng mình làm trước. So that's why in the temple, you live in the temple environment, you become smart. You become smarter. You say, okay, I can only take care of the essential things that need to be done at that moment. That's important for the work at hand. You cannot afford to, go and have and take care of everything. Mình không thể nào giải quyết hết tất cả mọi sự cùng một lúc. Okay, it's impossible. So for example, when you clean the Buddha hall, thành như khi cái vị mà chẳng như rửa chùi cái Phật điện này chẳng hạn á. What I would normally do is I only clean the areas that's visible where a lot of people pay attention to. Anh thầy mỗi lần thầy chùi Phật điện, thầy chỉ chùi mấy chỗ mà người ta tới này. The chairs, chùi ghế. I would clean the window sill, chùi cái cửa sổ tại người ta nhìn tới mở cửa nữa, and clean the table, and clean the you see, clean the statues and stuff like that. You cannot clean everything. Không cách nào mình sẽ sạch cái hết đó. So that's what you do. Okay, mình phải khôn ngoan. Okay, because after you clean, 2-3 days later, I can walk by and go like this. That's it. Okay? Đang thui lại ngay lập tức này. Okay? It's only last week it was clean, and now it's black again. Okay? You have to be smart. You cannot get lost in the details. So you focus at the right task at hand. You focus on the big picture. You get the big picture done and not get lost in the details. You don't forget you're supposed to drive to the supermarket to get things and not get sidetracked by other things. That's what it means. You allow yourself to get sidetracked by details. You obsess about the details and you forget about the big picture. And for 3 years now, you still don't get the message. It's impossible. If you pay attention to the details, you run out of time. You cannot get the thing done on time. Okay? That's not ease. It's obsession. It's being sidetracked. Cái đó là thiếu tự tại. Và mình chỉ bị nó bị người ta cái chi phối, mà cái tâm mình chuyên môn nó bị chi phối. You get distracted all the time. Okay? You're supposed to have a date with your wife, and then you get distracted by this nice-looking girl and nice-looking boy.
You're not supposed to be like that, đúng không? Mình phải hẹn với bồ mình đi ngang thấy cái cô này mình phân tâm mình chạy theo cổ để có đứa. It's not right. Okay? Does it help? On a momentary basis, don't you have to just, like, if you're just cleaning the dishes, then you just focus on that? You don't think about the big picture at that point, right? I mean, isn't that kind of two different modes? One where you're operating on a certain specific thing, and one where you have a more perspective. Rồi ông hỏi vậy chứ nếu mà tôi rửa chén thôi, tại sao tôi phải chú tâm với rửa chén, sao để tôi chú tâm chuyện khác được? Không biết nó, mấy năm này nó sống ở đâu vậy? Where have you been the last 35 years? How old are you now? 47? Huh? How do you answer such a difficult question to answer? Không phải ta nói là mình rửa chén mình bỏ hết tất cả mọi sự hả? Is that right? Phải không? Mình đừng nấu cái nồi canh, mình phải cắt cái cà rốt, thì mình chỉ cắt cà rốt mình nghĩ đến cái nồi canh được, phải không? Ông nói như vậy. So you cooking a porridge, okay? You cooking a dish, and now you need some sliced carrot. So all you do you slice the carrot and you forget about the pot, right? Is that what you're asking? Am I right? Is that what your question is? Well, like when you're cooking lunch, you don't have to think about your whole, big picture. It seems like there's different levels. What big picture are you talking about? I'm giving you a very specific example. I need to make a soup. In that soup, I'm going to put some carrots. So I'm cooking my soup here. Now I slice carrot. Are you telling me you're going to slice carrot and you forget about the pot of soup here? Is what you're telling me? That's what your question is about. An idiotic question. Your goal is to make a soup. And the soup requires carrots, okras, salt. You do that. In order to make the soup, you get distracted by this. Your question is nonsense. Your thinking is nonsense. You don't have the big picture. You don't think about the pot of soup you're making. You're making a soup, and then cutting carrots is just as important in making the soup. It's nonsense. You have no sense of priorities. And if you're out there working, you be canned. It's a natural, inherent in the work life. When you go to college, you have no sense of priority because everything's important to you. But when you go to work, one of the first few things you learn is to prioritize. You don't prioritize, they will fire you. Is that right, Khoa? If I need to get things done and you work for me and you hold me up, I will can you in no time. I assure you of that. I come first, not your needs. Is that right? Right? That's natural in all of us. You don't hold me up. You don't hold up the pot of soup because of the carrots. It's idiotic. Phải anh Kim Điêu? This is a woman who excels at getting things done quickly. Okay? Nhưng nếu không 3 năm trời vẫn chưa hiểu. Number 28, tấm 28.
This is what happens to young people and to college students. There's a different world in college versus the work world. You go to work, you learn to prioritize. You don't prioritize, we kick you out. It's something that we discover very quickly. Employees who don't know how to prioritize, they're gone after 2 months. Cái tụi nhân viên đi làm việc nó khác ở trong đại học hay là nhà vì vậy đó. Ở nhà đại học nó không có cái cần cái sự prioritize trên việc là gì ha. Không cần cái ưu tiên gì hết đó. Ok, cái nào không giống nhau, mình hứng thích gì mà làm nấy thôi. Còn tới sợ làm việc làm, tới làm việc rồi á, mà cái tâm không biết cái ưu tiên là chết, nội 2 tháng thì phải đuổi ngay lập tức. Okay, tấm 28, number 28. Okay, there are 5 kinds of self-mastery. Có 5 cái loại tự tại. Okay, the lifespan mastery. Thứ nhất là cái mạng sống, cái thọ mạng tự tại. Okay, cái thọ mạng tự tại nghĩa là sao? Thọ mạng tự tại là như cái ông già đó nói đó. Tối nay tôi cởi cái giày tôi ra và áo quần tôi ra, mà không biết ngày mai tôi có thể mặc lại được hay là không nữa. So the self-mastery is personified by the old man who at night removed his clothing and his shoes and asking himself, I'm not sure I can put them on again tomorrow. Okay, because none of us have lifespan mastery. Tất cả chúng ta đó không có cái tự tại về cái mạng sống. Okay, number 2, thứ nhì là cái sanh tự tại. Number 2 is birth self-mastery. Okay, what is this? The living beings follow retribution, obtain a body. Người chúng sanh, cái phàm phu đó thì phải theo cái nghiệp lực mà lấy cái thân mới. Okay. Ngược lại Bồ Tát á, thì về A-la-hán thì lấy cái thân này vì cái nguyện lực. In contrast, enlightened beings or accomplished cultivators, they obtain the new body by following the vow power. Bên cái người tu hành đó, có một cái dữ kiện gọi là cái nguyện lực thay vì cái nghiệp lực. So they follow the vow power instead of the karmic power. Okay? Cái chúng sanh phàm phu đó bị nghiệp lực nó lôi kéo. What happens is that ordinary people, they get pulled by the karmic forces. Okay? What is the karmic forces? Cái nghiệp lực nghĩa là sao? Nghiệp lực nghĩa là sao? Nghiệp lực là cái gì? What is this so-called the karmic force? Cái nghiệp lực là cái gì vậy? Có ai biết không?业力是什么？nghiệp lực là cái gì? The response to every action that you ever committed. No, it's much more precise than that. Cái nghiệp lực nó chính xác dễ sợ lắm. What is this is业力. What is this karmic force? Huh? He says this is the fruition, the retribution. Yes, along that line. Nó đúng là sao? Nghĩa là sao? Nghiệp lực là cái gì? What is this karmic retribution? Karmic force. What is it? The karmic retribution is the last thought you have. Dễ sợ không? Cái nghiệp lực á, là cái tư tưởng cuối cùng mà quý vị có trước khi chết, trước khi tắt thở. Now text is interesting.
Huh? Sabina, think about it. The last thought you have is when you die, honey, that's a karmic force. The karmic force is so strong that you think about that particular destiny, that they have this particular kind of thought when you die. Cái nghiệp lực nó mạnh đến độ lúc mà mình chết đó, mình tự động mình có cái loại tư tưởng đó để nó kéo mình vào cái loại thân đó. So the karmic force is so strong that you have a certain kind of thought that will make you obtain the next body because of that thought. Cái tư tưởng đó nó tạo quý vị, nó đem quý vị vào cái con đường đó. Nó dễ sợ như vậy. That's how scary it is. Có ai biết chuyện đó không? Did you realize that? Biết chuyện đó không? Học Phật Pháp mấy năm trời, mấy chục năm trời vẫn chưa hiểu. You study Buddhism for 20 years, you still don't get it? It's the very last thought. The karmic forces materialize in the last thought, in the form of the last thought you have when you die. Cái nghiệp lực á, nó đưa đẩy tới lúc trước khi mình tắt thở đó, mình có một cái tư tưởng cuối cùng đó, đó là cái nghiệp lực. Nó dùng vào cái thế đó. Yes, sir. Did you say this is something that you can manipulate, or is it something that's going to happen? That's why the Tibetans have a dharma to manipulate it. Right. Excellent question. Tại bên Tây Tạng họ có cái pháp họ luyện mỗi ngày lúc họ còn sống đó, nhưng Đại La Lạt Ma đó, ngài Đại La Lạt Ma đó là mỗi ngày ngài luyện cái pháp này, ngài luyện cái tư tưởng khi mình chết nó sẽ ra sao. So the dharma they train, by the way, Anna, is that they train every day on training their thoughts when they die. Isn't that cool? That's why I always wanted to learn that dharma. I never had a chance. Thầy Trúc mới đi học đó, học mà vẫn có cơ hội học này. You trust the books you read? I don't know it, but I can read it. Okay. So what does it mean? Có nghĩa là sao? Tức là trong cuốn sách nhỏ nhỏ mà ngài Tiên Hóa biên đó, 10 giới, 10 gì đó, the 10 Dharma realm, 10 pháp giới, nó không ngoài một cái tư tưởng đó. That's why the Master Shehu explained and wrote in that small book, he says the 10 Dharma realms are not beyond a single thought. That's what he means. That's what it means. Now he says that I write this book here. I know down in the future there's someone who will read it and become enlightened because of this book. Okay? Now all of you become enlightened because you know what it means. That's his secret. That's all it means. He won't come out and say it for you. I have to say it for you so that you all become enlightened. Ngài Biên nói trước là trong tương lai con người đọc cuốn sách người sẽ đắc giác ngộ, người giác ngộ sẽ hiểu chuyện đó. Okay? Thành quý vị mà chưa đắc giác ngộ đọc cuốn sách mà đọc cuốn sách xong hiểu cái này nói như vậy là quý vị sẽ giác ngộ đó. Phải không Kim Điền? Yes ma'am. That's right. So no. Two different things. This is one more. Okay. So the point here is that the very last thought. For example, let me elaborate for you. Thầy nói cho quý vị rõ hơn một tí. Okay. When your last thought, Kim Điền, is a thought of greed for food, he said, "Oh my gosh, I wish I could have a bowl of phở before I die." Giờ thầy hỏi quý vị, bây giờ người như cô Kim Điền đó, mà cô nói là trước khi cô chết đó, cô như cô sanh cái tư tưởng, cô nói ăn đồ ăn nhà thương nó dở, dễ sợ lắm. Phải chi mà con tô phở trước khi mà tôi chết.
Ở trong nhà thương đồ ăn nó dở chứ sợ lắm, đâu có đồ ăn, đâu có phở đâu. Thành cô có yên cô nhớ phở quá, phở mà tái nam đó. Cô nói phải chi ăn được phở tái nam khi tôi chết. See, Kim Ding has been in a hospital for weeks now, and the hospital food is notoriously bad. Okay, and so Kim Ding has this craving. He says, "Oh, I wish I have this phở." You know phở? You don't know phở? Somebody take him out to the Vietnamese restaurant, phở restaurant, have him have one, and he'll, will change his life forever. Okay, no. Have you had phở before? See, you know what I'm talking about. Sabina, have you had phở before? She's not interested. Okay, and so Kim Ding has this thought. I wish I have a tô phở. Phải chi mà tôi được cái tô phở ăn. Tái nam, tái gầu, tái sách cũng được. Tái gầu, tái nậu, tái nam gầu sách. Okay. Con sẽ đi đâu? Where do you think you're going, Kim Ding? Huh? Hungry ghost. Vào cái cõi ngạ quỷ ngay lập tức. Follow the hungry ghost well. Suppose you hoặc là quý vị đang ngồi thiền. Suppose you meditating, okay? This might apply to you. Nó ngồi thiền mà cái chân nó đau quá, and your legs hurting so much, okay? And you said, "Oh, pain, go away." Xong rồi cái gì nói, đau quá, thôi mà đi chỗ khác để đau. And then a bomb from a female jihadist explodes and kills you. Where do you think you're going? Ngay lúc đó có quả bom nó nổ ra, quý vị chết ngay lập tức. Quý vị nghĩ quý vị đi đâu? Where do you think you're going? Huh? Animal realm, someone says. Anyone else? Ai có ý kiến gì khác không? Anyone else? Huh? Where? What? Pure Land. Kim Ding says Pure Land. Kim Ding is dreaming. Cô Kim Ding. Cô Mai là cô quạng dễ sợ. She only one thought. Cái bà Mai bà chỉ nghĩ một chuyện thôi. Pure Land. Where do you go? Pure Land. Yeah, đau quá. Yeah. Thầy có lý thầy tại vì kiểu sợ là mình nghĩ về Pure Land ngồi chuyện kia bị đau tiếng mình thành ra. Mà nghiêm mà khoái quá trời. Okay. Animal realm. Vào cái cõi súc sanh. Tại sao? Cái tư tưởng nói là cái đầu nó đi chỗ khác đi, là cái tư tưởng ngu si. So you thought, I said, you sit there. Kim Ding likes it a lot. Cô Kim Ding đúng tim đen cô Kim Ding. It's exactly how she feels. Every time I heard she says, Kim Ding says, go away. Go. Stop, go. Cái tư tưởng nó ngu si như vậy làm súc sanh đó em. So you have this thought, when the leg pains are painful, go away, you become animals. Yes, sir. You have a question here. Yes. The last thought is the culmination of all the actions of all your past lives. The last thoughts are all the culmination of your past life. Cái tư tưởng á, cuối cùng là cái sự gom góp hay tất cả những cái nghiệp quý vị tạo ra. Is there such a thing? Everything you did, from stealing from your mother, ăn cắp mẹ mình, robbing a bank, ăn cướp nhà băng, lying to your husband, gạt chồng. Okay, does that all become one thought? What is that? Huh? I hate you, life. Screw you all. Something like that, huh? Right? So where do you go?
Correct. She's so pissed off. This person is so pissed off at the world. Does it help or not? So my point is, I don't know. Okay, I don't know much. Thầy không biết những cái chuyện này rõ ràng nữa. But I assure you that one final thought is the one that bring you to that realm. Thầy quý vị nhớ, cái tư tưởng cuối cùng quý vị có đó, thường nó dẫn tới cái cảnh giới, cái thân sờ sau nó như vậy đó. Thành mình có trì cái chú Lăng Nghiêm có đời mới nữa. So I'm telling some people who maintain the Suranga mantra their entire life, the last thought is that, damn you, master. That's it. Mà cái tư tưởng cuối cùng của nó là, ông thầy ca lắm, là đọa đó. Okay, does it make sense? Đồng ý không? Thành ra quý vị thấy không? Cả đời mình sống thanh tịnh, mình sống rất là có đạo đức. Mà cuối cùng cái tư tưởng cuối cùng đó là cái mà kẹp nhất của mình. You see, you may have the most virtuous life the entire time, but that final thought is what counts. Keep không? Cái đó gọi là nghiệp lực. Cái đó mới thực sự gọi là nghiệp lực. That's called your karmic force. Nó thúc mình vào cái thế đó. Mình khởi tư tưởng như vậy. You can't help but have that kind of thought. And therefore, you fall. Mặc dù mình tu cả đời, mình làm A-la-hán hay là làm Bồ Tát cũng vậy. You may be an Arhat, maybe Bodhisattva, you have the wrong thought. Isn't that cool? The law of cause and effect is very fair. Thành cái luật nhân quả nó rất là công bằng. Nó care who you are, không cần biết quý vị là ai. You see, now he has a problem. Yes, sir. There's no outside intervention. It doesn't matter what happens in the 49 days after that. But you're still going to be having thoughts and experiences. It's only determined by that thought. Không hỏi vậy chứ sau mới có tư tưởng mình đọa đó, vì trong 49 ngày chuyện gì xảy ra mà không có làm gì được hết rồi. So this man here is very concerned. He says, so I know I'm going to have such thoughts. I'm interpreting an editorial comment. It looks like I'm going to have such thoughts, improper thoughts. So when I die, before I expire, I have this kind of inappropriate thought, right? So during the 49 days, what happens? Nên khi biết á, nghiệp lực mình nó mạnh đến độ lúc mà mình chết á, mình sẽ có những tư tưởng như vậy. Thưa ông thầy này, ông hỏi thì sao mình có tư tưởng như vậy trong thời gian 49 ngày, chuyện gì xảy ra? Yes, hiền khả, my silent Swami. Chuyện gì xảy ra? He doesn't know. Thấy không? Học 2 tháng vẫn chưa hiểu như thường. 3 months he's been here at the temple, doesn't know anything. Chuyện gì xảy ra? Thì cái pháp 49 ngày là cái pháp mà mình bổ túc vào cái nghiệp lực, mình đổi cái nghiệp lực. So what happened is the 49 day dharma is a dharma that affects the karmic force. That's what it's designed to do. It's called second chance. Cái đó mới gọi là cái cơ hội thứ nhì của cuộc đời mình. Thời gian 49 ngày mình vẫn có thể có đủ thì giờ, có cái cơ hội để mà chuyển cái nghiệp lực của mình. Thấy không? Does it make sense? What I'm getting at, Mireya, and you have to worry about it, because Mexican ladies don't have this problem. Yeah, we have nothing to worry about. It only applies to Swiss people. It means that even though you have this
will cause trouble for you. Will cause you to revolve in the wheel. Okay? During the 49 days, you still are able to generate blessings to improve your conditions to a higher realm. Okay? That is why the Buddha is very compassionate. He taught that. It's only the Buddhists know about that. No other people know. Okay? Bên Phật giáo chúng ta, Đức Phật rất là từ bi, ngài giảng những cái pháp này ta biết có thể có ảnh hưởng được. Chứ còn về bên ngoài đạo ta không có cái pháp này, ta không hiểu được cái pháp này. The externalists, they don't have this dharma. They don't understand this dharma. They don't understand this process. Okay? Bên chẳng hạn như bên Tây Tạng mà đến cái pháp họ là cái pháp mà họ luyện để mà họ chuyển cái tư tưởng đó. Okay? Là một cái cách để mà đối phó với nó. Okay, so the Tibetans have this dharma of manipulating their last thought, their consciousness is very effective. Okay, but what if the karmic forces is stronger than are able to counter? What happens to them? Để hỏi cái gì ngược lại, những cái người mà nhiều cái trường hợp nghiệp lực người ta mạnh quá đi, cái nghiệp lực là cái mà mình nhiều khi mình không có tự chủ được. Very often the karmic force is so strong we lose self-control, we cede control to the karmic force. What to do? Mình làm gì bây giờ? You see that? Nghe sợ không? Thành ra that's why in Mahayana we don't practice that particular dharma. Thành bên đại thừa chúng ta đó không làm những cái pháp đó. Tại sao như vậy? Tại mình biết rằng á, cái nghiệp lực á, cái gọi là nghiệp lực là cái mà mình nó mạnh hơn mình, nó thường nó mạnh hơn mình. The karmic force means that usually it overwhelms you. That's why it's called karmic force. Okay? Mình thiếu cái tự chủ mới gọi là nghiệp lực. Okay? So when in the Mahayana, what you do? Bên đại thừa mình làm cái gì? Mình cầu cứu người khác. We ask for help. Okay? Đại thừa nó rất là thực tiễn, mình cầu cứu. Điều đại thừa không dạy là biết cầu cứu chỗ nào. The only problem is that you don't know where to go for help, ask for help. Okay? Nguy hiểm nó trùng đủ đường nào, khoái hướng nào có nguy hiểm. Okay? Đều cứ ý mình có đủ sức mà đối phó với nghiệp lực. Cái vị nghĩ if you think you are able, you're so self-confident and you think you are able to deal with your karmic forces, okay? It's not very wise. Only fools who think like that. Chỉ có những người mê muội mới nghĩ như vậy thôi. Okay? I'll give an example để cho cái ví dụ. Ông thầy mà trước qua chùa này nè, ông thầy già trước qua chùa này, thầy nói tới chùa để ở đi để mà chữa bệnh. I told him specifically, you come to the temple, okay, so that we will work on your health first. Okay? Thầy nói như vậy đó, tới chùa này ở để mà chữa bệnh. Nó trắng trợn phải không con? Tới đây để mà chữa bệnh cho người nó khỏe lại. I said you come here, okay? Never mind about what's going to happen. The first thing we're going to take care of is restore your health, improve your health. Okay? Never mind about, about Dharma propagation, about anything else. Đấy, đừng nói chuyện hoằng pháp, đừng nói chuyện này nọ. Okay? Mình phải lo sức khỏe mình trước. You have to take care of your basics, your health, personal health. You have to take care of that. Okay? Ông bỏ một cái là bây giờ ông vẹo cái chân. Okay? And he thinks he knows everything, so he can handle himself. That's called karmic force. Cái đó mới gọi là nghiệp lực. Cứ nghĩ là mình giỏi, nghĩ là mình có đủ sức để mà tự lo cho mình. Cái nghiệp lực nó nguy hiểm như vậy đó. This is why it's called karmic force, because you become overconfident. Sound familiar?
That's called karmic force. You become, it's called overconfidence. Mình quá tự tin. Or another form is you doubt, hoặc quý vị không tin. Okay? Anyway, so the answer to your question is, of course, during the 49 days, what it's all about. So that even though you're supposed to go to a lower realm, there's still 49 days during which, okay, that can be affected. That can be changed. But through external help, through none of your work. By then it's too late for you. Okay? To do anything about it personally, but all the people can do for it. Okay? Thành ra cái nghiệp lực, mặc dầu sau khi quý vị chết rồi, cái nghiệp lực nó kéo quý vị vào để mà đọa. Nhưng nếu như trong thời gian 49 ngày mà được cái trợ lực đó, thì vẫn thoát được như thường. Tại nó chuyển cái nghiệp lực đó được. So the karmic force can be changed. Is it clear? Okay? That's Mahayana. Cái đại thừa nó rõ ràng dễ sợ lắm. So that monk yesterday, cái vị hòa thượng ngày hôm qua, ngài nói là I'm not coming back. Hòa thượng ngài nói là lúc mà ăn trưa với thầy, nói với thầy là tôi mà khi mà tôi chết rồi, tôi không trở về cái cõi này nữa đâu. He says, when I die, I'm not coming back. I'm not ever going back here. Không bao giờ trở lại xứ này. Cõi ta bà này. Okay? He has control over his karmic. Xin lỗi. Ngài có cái tự chủ rồi, thành ngài dám nói câu như vậy, dám tuyên bố là tôi không trở lại cõi ta bà này. He has control of his karmic force. Therefore he says, I'm not coming back. Which is another form of vow power. Nói cách khác, có một cái loại lực gọi là nguyện lực, thì nó sẽ có thể trì được cái nghiệp lực. Another form of power upon death, okay, is vow power, nguyện lực. Okay? So what is this vow power? Like this particular example, this abbot, this Thai temple abbot, he says, more or less he says, I vow not to come back here. Nói cách khác là ngài nó nói, cái ngài phương trưởng người chùa Thái Lan, ngài nói là tôi nguyện, thêm chữ nguyện, nó cùng ý nghĩa như vậy, tôi nguyện sẽ không bao giờ trở lại cái cõi ta bà này nữa. Dám nói như vậy. That's called vow power. Okay? So what is vow power? Thì nguyện lực là cái gì? There are two kinds of vow power. Có hai cái loại nguyện lực. Okay? The first kind is the Bodhisattva's vow power. They're superior beings' vow power. Thứ nhất, nguyện lực của những cái người bậc thánh hiền. Okay? And the vow power of confused people. Có hai cái loại nguyện lực thôi. Nguyện lực của cái bậc thánh hiền, bậc thánh nhân, nguyện lực của cái bậc phàm phu. Okay? The vow power of ordinary people, you know it already. It's ineffective. Thì cái nguyện lực của cái người phàm phu đó, nó vô hiệu quả. Nó không có hiệu quả gì hết á. Mình vẫn đọa như thường. Thầy phải lo tới bậc thánh hiền mới thoát được. Only the enlightened beings and the arhats at the minimum were able to help the real vow power to help them attain birth self-mastery. Thành cái bậc A-la-hán trở lên mới có gọi là cái sinh tự tại. Okay? It's clear. Number two here. Okay? Number two here. Birth self-mastery is only for those arhats or higher. Thầy nhắc lại, cái sinh tự tại này chỉ có ngài A-la-hán tứ quả trở lên mới có được. So far so good. Number three, form self-mastery. Thứ ba là cái sắc tự tại.
form refers to all things. Cái sắc này là cái sắc tướng. It means the body. Okay? Cái nào là cái thân tự tại, cái sắc tướng tự tại. What does it mean? Nghĩa là sao? Ai đoán được không? Sắc tướng tự tại nghĩa là sao? Wrong. Huh? That can be obtained only if there is enlightenment. No, that's a next slide. Routine, 怎么样？用把它cười khúc khích nãy giờ. 你说什么？是像我觉得这个意思就是说，我想生到一个很好的家庭，或者我要想生出一个美丽的相貌，这都不能够自己。或者生到那个富有的国家，或者生对呀，是因为你太执着，很美貌、美丽的身体，太执着了，没办法。mà nói là tôi là muốn thích được cái thân rất là đẹp đẽ, thầy nói vì vậy mà con không được, tại bà chấp trước cái thân đẹp đẽ quá. She says, for example, I wish to have a beautiful body and I can't. I said, that's right, because you're still attached to a beautiful body. Okay, this is actually you take on the forms. Like for example, One Yin Bodhisattva manifesting as a bhikshu to teach bhikshus. Hay như ngài Quán Thế Âm Bồ Tát hiện cái tướng một cái người tỳ kheo để dạy cho người tỳ kheo. She takes on the form of a king to teach a king, hoặc là hiện ra cái người nhà vua để dạy cho vua nghe. Okay? He becomes a king in order to teach kings. He becomes a dog in order to teach dogs. Trở thành con chó để dạy chó. Cái sắc tự tại nó dễ sợ như vậy đó. Là mình muốn cái thân gì hiện ra cái thân đấy. So whatever form, whatever body they want to manifest, they manifest at will. Keep như vậy. Okay? Is that clear? You understand? Tiếng nó tùng mất. 对对，是神通，如意的，如意通，cái này là như ý thông. That form, yes. And that is just a life period of it's a long. I mean, it's as long as they need. Or If they need to teach you, you manifest as a Mexican housewife and teach you, and then they disappear. Gone. Isn't that cool? Thành ra chẳng hạn như muốn dạy một cái người phụ nữ thì hiện ra cái thân người phụ nữ, dạy người phụ nữ, dạy xong rồi biến mất. Yes sir. Well, it would be the real meaning of having no attachment to form, to body. But you can have the slightest, tiniest shred of attachment. Switch bodies. Right. So that's why sometimes if you have attachment to being a country singer, then you can manifest as a country singer to teach country singers. If they have such attachment, this person is so free from all forms of attachment, and that's why he can manifest any forms they want. Okay? Cái sắc tự tại nó tuyệt vời như vậy, quý vị hoàn toàn không chấp trước cái hình tướng gì hết.
Okay, thì mới có được cái này. So far so good. Okay, number 29, tấm 29. Mind self-mastery, cái tâm tự tại. This is because the mind of ordinary people like a wild horse. Tại cái tâm của người phàm phu như là một con ngựa điên. Nó chạy đi đâu nó chạy. Okay, and this mind self-mastery is that the mind has no dwelling anywhere, dwells nowhere. Cái tâm nó không trụ ở bất cứ chỗ nào. Okay? Any questions? Ai thắc mắc chuyện này không? And that's what does it remind you of? Cái này là khiến quý vị nghĩ đến cái chuyện gì? Vasa Sutra. Right? Cái là tâm kim cang. Nó không trụ bất cứ chỗ nào hết. This is Vajra mind. It dwells nowhere. Okay? So far so good? Yes. It relies on nothing. Cái tâm này không có nương tựa bất cứ cái gì hết. Yes? It needs no temple. Không cần cái chùa. It needs no car. Không cần cái xe. It needs no house. Không cần nhà. Okay? Okay? My master says, if I don't have clothes, I go naked everywhere. Ngài Tiến Hóa Ngài nói, nếu mà tôi không có áo quần, tôi ở trần truồng, đi đâu tôi cũng ở trần truồng hết. Okay? It dwells nowhere. Không cần áo quần luôn nữa. Maria doesn't like that. She's so attached to clothing. Cái cô này vẫn là mê áo quần. Special Victoria's Secrets, right? Never mind. Number 5. Why do I know all these things? I don't know. It just came. Is that right though? No? No. It will be a secret between us, okay? Number 5. Wisdom self-mastery. Cái cuối cùng là cái trí huệ tự tại. Wisdom self-mastery here refers to the Buddha's wisdom. This is the ultimate in self-mastery. Cái trí huệ tự tại là nói về trí huệ của Phật. Khi mà quý vị được cái trí huệ của Phật rồi á, thì không còn gì mà có thể ái ngại cản trở quý vị được nữa. Once you have the Buddha's wisdom, okay, you totally at ease. Totally. Okay? Hoàn toàn tự tại, không còn cái gì chướng ngại cái vị được nữa. Okay? That's why the Buddha can meditate for hours, for days, months and years. He has no pain whatsoever. Thành ra Đức Phật mà Ngài ngồi thiền từng giờ, từng ngày, từng tháng, từng năm, từng kiếp, không đau chân. Tuyệt vời không? Cái đau chân là cái chướng ngại. You see that? Why is that? Because pain is a form of obstruction. The Buddha has no obstruction, so no matter what he does, there's no obstruction. Totally at ease. All right? So what is this self-mastery here? Thành ra, we talk about the 5 kinds of self-mastery. Nói về cái 5 cái loại tự tại khác nhau. Thì quý vị muốn cái tự tại á, là cái chỉ có tự tại khi mà quý vị không có cái chấp trước. To be at ease, to have self-mastery is to have no attachments. Okay? Không chấp trước. Chỉ có vậy chừng đó thôi. Okay? What does it mean? Okay, it means that if people yell at you, you are okay. You don't react. Chẳng như người ta chửi mình, ta mắng mình tỉnh bơ. Cái đó gọi là tự tại. That is self-mastery. Okay? Questions or comments?
Con Ngân muốn kể chuyện tự tại của mình không? So I want to ask Ujin if she has any story about her own self-mastery to tell us. Cắt tay tự tại. You see, she talked about earlier about how she cut herself cooking for the temple and is bleeding like crazy. Her husband goes berserk. He says, "Oh, this is Buddha flesh. It's no problem." Thì cô kể đó, cô nói hồi nãy cô kể đó, vì nấu ăn cái chùa mà lấy mà thiếu, mà tâm tán loạn, thành nó cắt cái ngón tay một cái là máu chảy dạ bê bết thế đó. Ông chùa, ông chồng thì ông hoảng lên. Còn bà nói gì rất tự tại, nó đây là thịt của Phật. He says the husband is going berserk, and she says no, this is Buddha flesh. Rất là tự tại, very very have total self mastery. Today if I bleed to death, I become Buddha. Cô Ngân cô nói ý khác, cô nói nếu ngày hôm nay mà cái ngón tay làm tôi mà chảy máu mà chết luôn thì tôi thành Phật. Thành gọi là Phật tự tại. It's called Buddha self mastery. Okay, flesh self mastery. Cái này đặc biệt là có một cái loại thứ 6, that's number 6. So, cắt tay tự tại, cutting yourself self mastery. Sao? Qua cái môn tự tại về đến nhà ngủ nữa đem đạp cái mồm. And she said the self mastery, the finger cutting self mastery only lasted for a few hours while she was cooking. Lúc mà nấu ăn á, thì tự tại dễ sợ phải không? Khi mà về ngủ là bất tự tại ngay lập tức. She says for some reason this flesh cutting self mastery only lasted while she cooked for the temple. As soon as she finished cooking and went to sleep, it hurt like hell. Okay, number 30, tấm 30. Tại sao lại quán âm vậy con? Tôi thấy vì mình gặp những cái trường hợp tương tâm mà mình đồng lòng mà mình không biết cái gì để mình help họ thì cái đó mình mất cái tự tại thì phải học cách nào có thể. He says, David asked a question. He says, if you feel for somebody, you see they're suffering so much, and you feel so bad, you feel for them, and so what do? So that you can retain your self-mastery. Mình thấy mình thương người ta, thấy khổ sở, ta thương dễ sợ, thương xót dễ sợ, thì mình mất cái tự tại mình rồi, phải không? Làm sao bây giờ, right? Để mà có được tự tại lại, right? What do? Mireya, you feel for somebody. Suppose you see your mother suffering so much, and you love her so much, you feel for her. What do to regain your self-mastery? Giờ thầy hỏi cô chẳng hạn như cô thấy mẹ cô khổ sở dễ sợ lắm, mà cô thấy đau xót dễ sợ. Nhờ mình làm cái gì để mà lấy được cái tự tại của mình? Có cần giúp hay là không giúp không? Cần giúp không? Hỏi cho rõ. Cần giúp hả? So Travis said, by the way, you need to help her too and regain your self-mastery. What to do? Ok, xin ra. Cô Hiền Nhẫn có trả lời được rồi á. No, she can't. 2 months old, mới có 2 tháng tuổi thôi. Trả lời không nổi. Làm sao mà giúp bây giờ? What to do, hả? Thầy cho con là mình giúp, mình đòi hỏi cái lòng từ bi mình giúp trong những cái điều kiện tốt nhất mà mình có thể giúp. Mà nếu không được thì mình tự tại, vì mình với họ sắc là không, tức là trong mình với họ cũng là cái hiện cái sự thể hiện của chân không ra mình thôi, với người đó thôi. Nhưng mà mình hỏi compassion, mình giúp hết lòng, không được thì thôi. You said you try, and sometimes it doesn't work. It's not your fault.
Nghiêm nghĩ sao? Tâm từ bi mình muốn giúp người ta, thấy đau khổ dễ sợ, làm sao bây giờ? Con mình nó khổ đó, làm sao bây giờ? Tụng mấy biến chú Lăng Nghiêm đây. Bác Nghiêm. Jin Xiang says you call on the Buddha and ask for help. Mà lỡ mình Phật giúp không kịp, mình thấy nó đau khổ, mình bức rứt dễ sợ, làm sao bây giờ? So you have to bear it. Yeah? What? Khoa trả lời sao đây Khoa? Bà xã mình nó đau khổ dễ sợ, bây giờ mình thấy mà đau đớn quá, mình thương vợ dễ sợ lắm. Thương bồ vậy đó, thầy không biết vợ bồ nhưng quan trọng. Vấn đề là mình thấy mình thương dễ sợ, mình thấy ta đau khổ quá, làm sao bây giờ? Nhắc đi chơi. Đi shopping. He says go shopping, bring her shopping. Shopping hết rồi. Mình shopping. What to do? Làm gì? Text, what do you do? You don't know. Okay, ông ca sĩ ông biết. Kim Điền con chắc con biết. What? Dạ Kim Điền, surely you must know. Thầy Trí Đức sao thầy? Này đừng nhức đầu với sự trả lời không nổi. I have a headache too. Yes. Làm sao? Làm sao bây giờ? Obviously, you still don't understand the Dharma yet. Cái gì cũng chưa hiểu Pháp nơi. Shame on you. Right, Sabina? See? Sabina knows what I'm talking about. Cô nhỏ cô biết ý thầy. Compassion is compassion. Cái lòng từ bi là cái lòng từ bi. You're supposed to have it. Mình thấy khổ, mình phải có lòng từ bi. Đó là chuyện tự nhiên. It's natural for you to feel for them. Right? Except for Hiền Khả. Hiển Khởi says, you're so weak. Ông thầy Hiền Khả, ông chú Hiền Khả, ông nói là sao mày yếu đuối như vậy, yếu ớt như vậy, khổ một tí mà. Okay? You're supposed to have compassion. Con người mình á, phải có cái tâm từ bi. It's natural. Right, Khoa? If you have no compassion, you're but an animal. Mình mà có tâm từ bi, mình chỉ là một con thú thôi. So far so good, you agree? So it's natural to feel for people. Thì mình thấy ta khổ, mình thấy thương là chuyện thương. Translate to the Chinese, make sure Ruchin gets this. Okay?听得懂吗？是应该的，对不对？你看别人很苦恼，但你应该有慈悲心，对不对？是应该的，nó phải tự nhiên phải có, đúng không? So far so good. There's nothing wrong with that, right? Anyone disagrees? Raise your hand. Ai không đồng ý giơ tay thầy coi. You all agree, right? Mình phải có tâm từ bi. Giáo sách Mahayana is about cái đại thừa mình như vậy. Mình thấy ta khổ, mình tu để làm cái gì hả Nghiêm? Để mình thấy ta khổ, mình có cái tâm từ bi, mới gọi là tu. You cultivate so that you know you're on the right track. When you see people suffering, you feel for the suffering. That is the right track. Anyone, including Hinayana monks, Khoa. Thầy nói hồi nãy chỉ có ví dụ vợ con đau con làm cái gì, thầy nói giờ có lòng từ bi, vậy sao cái lòng từ bi nó giúp cái người vợ? Thì từ từ thế nói, mình phải thấy ta khổ, mình thấy tội nghiệp, đúng không? Cái đó phải nên có. All I'm saying is that you must give rise to a mind of kindness, compassion. That should be natural to you. Okay? Thấy ta khổ, mình phát cái lòng thương.
là đúng. We agree so far, right? Now, what this man is asking about, thì cái ông này ông hỏi là không phải cái chuyện đó. He's not talking about that. He says, I feel for them, okay? But I can't help them. Điều mình muốn giúp người ta, mình giúp không được, chuyện gì xảy ra? He feels bad, right? Thấy khó chịu phải không? What he's saying is that because he feels for them, but he can't help them, therefore he feels pretty bad. What to do? Right? What to do? Làm gì bây giờ? Can he repent? Sám hối được không? Can you repent, Mireya, that you cannot help others? No. You can't. Okay. You ruthless woman. Sám hối được không? Làm gì bây giờ? Làm gì bây giờ? What to do? I don't know either. Thế mình chả biết nữa. Okay, next question. Enough time wasted, right, Tex? Yeah. There you go, thank you. Thầy nói thật trả lời không được, mình phí thì nhiều rồi, thôi đừng trả lời nữa. You have to separate the compassion and the insistence that you can help. Quý vị phải phân biệt giữa cái tâm từ bi và cái sự đòi hỏi là mình phải giúp người ta được. Hai cái nó khác nhau. It's two different things altogether. Mình muốn là một chuyện, đâu có làm được đâu. Just because you want doesn't mean you can do it. You feel bad because you are attached to insisting on helping them. You are in no position to help provide relief to the karmic retribution. Quý vị phải hiểu rằng như khi mình giúp không được là tại vì cái nghiệp lực còn nặng quá, mình giúp không được, thành mình không thể giúp. Ok? Nếu mình hiểu như vậy, tại sao mình còn phiền não làm cái gì? If you understand that, you are no longer afflicted. You only afflicted because you fail to see. You insist on success. Nói cách khác, cái người Mỹ á, ta nói là quý vị muốn giúp mà mặc dù giúp không nổi, quý vị nhất định phải giúp cho được, mà giúp không được thì mình phiền não. Cái đó là tại cái thiếu sáng suốt của mình. Okay? Drop it. You feel compassion for them. Thầy nói, mình thấy người ta tâm từ bi, mình thấy cái khổ, mình phát cái tâm từ bi là đúng. I repeat for you again. If you see their suffering and you give rise a mind of kindness and compassion, that's right. Okay? Number two, you try to help. Thứ nhì, mình cố gắng mình giúp người ta. Don't walk away. Don't turn your back and walk away. Đừng có xoay lưng lại bỏ đi. Okay? It's your wife after all, Khoa. It's your girlfriend after all. Đó là vợ mình mà, đó là bồ mình mà, right? You can't walk away like that. Mình đâu có bỏ ta được. Just like I have a chance, I ask that monk again. Nếu thầy có cơ hội đó, thầy hỏi cái ông hòa thượng ngày hôm qua đó, ông thầy của cái cô hiền nhẫn đó, cái cô này đó, okay? I would ask him, Venerable monk, thầy sẽ hỏi. Tại ngắn qua thầy lịch sự, thầy muốn hỏi ông trước mặt mọi người, okay? Tại chưa đủ người, thầy chưa muốn hỏi, because there's not enough of you yet, so that's why I didn't want to ask. I want a bigger audience. Thầy phải cần với nhiều người hơn thầy mới hỏi những câu hóc búa. Okay, I only ask hard questions with a lot of people. Otherwise, only 2 or 3 of you, it's not worth it. Thầy đã hỏi, bạch hòa thượng, nếu hòa thượng không chịu trở lại cõi này, thì con xin hỏi hòa thượng, em gái hòa thượng đó, hòa thượng biểu em gái hòa thượng xuất gia để theo ngài, để giúp đỡ cho ngài đó. Ngài không trở về cõi này tại cái cõi này khổ quá. Để em gái của ngài bị còn kẹt ở đây, ngài làm gì bây giờ? Sẽ hỏi như vậy. You have a chance. I said, Venerable Master, let me remind you. You told me
your sister, your dear sister, okay, got divorced from her husband, and she came here from Thailand to help you out, okay, to help you out run the temple here, to take care of you. And after you die, I doubt very much she can have the choice like you do, not to return to this world. She'll be stuck in this world, in the wheel. What are you doing for her? I would ask him that. You lack compassion. Venerable Abbot. Nói cách khác, thầy nói như vậy là thiếu tâm từ bi rồi. Tôi vẫn thiếu tâm từ bi. Người em của mình đó, nó giúp mình trong lúc mình còn sống đó, lúc mình chết mình bỏ nó đi. Từ bi mình ở đâu hả con? Chồng mình nó thương mình như vậy. Giờ con chết con bỏ con đi, nó thôi kệ, ráng mà chịu. Tôi tự cứu tôi trước. Can you imagine your husband loved you so much? And then when it's time for you to die, and you say, you know, I'm going to save myself. And my husband, that's his problem. That's not right. Cái đó chưa đúng. Đồng ý không? You agree? Đâu có được. Pháp nó chưa tròn. Cái đạo của người nó chưa tròn. The Dharma is still incomplete. Okay? Your responsibility as a human being, as a brother, is still not complete yet. Pháp chưa tròn, chưa đúng, vẫn chưa đủ. Questions or comments? Ai kiến thắc mắc gì không? Looks like somebody is bringing a lot of stuff. Okay? Questions or comments? Kinh điển con có hiểu không con? Okay, good. Mình đừng có đòi. Giúp là giúp thôi. Được không được là không quan trọng. So I remind you, khi where I remind you, you're supposed to help all you can and drop it. Whether it's success, you don't claim success, you don't feel good. Whether it's bad, you don't feel bad because you fail. You just help. Cái người Bồ Tát đó, người ta giúp đó, giúp được ta giúp, ta không qua đến sự thành công. Mà ta thất bại, ta không qua đến thất bại nữa, ta chỉ cố gắng giúp thôi. So the Bodhisattvas, they do all they might to help, and that's it, they drop it. Okay? If they succeed, no one knows. Khi Bồ Tát mà giúp người khác mà thành công, không ai biết hết đó. Okay? When they fail, of course, no one has to know. Nhất là Bồ Tát mà thất bại, nhất quý vị không thể nào biết được hết. You will lose faith in the Bodhisattvas. Quý vị biết Bồ Tát thất bại, sao mà tin Bồ Tát được nữa? Right? That's why success or failure doesn't matter. Thất bại thành công chả nhầm gì hết. Mình chỉ giúp thôi. Được không? Okay. See, you know. So number 30, trở về lại cái tấm 30. Tại sao lại nói về Quan Âm? Why One Yin? Okay. One is contemplate. Okay. Tại sao Quan Âm? Quán to contemplate is to benefit oneself. Cái quán là để làm tư lợi. When you practice the contemplation dharma, okay, you create a lot of self-benefit. Thì quý vị tu cái pháp quán đó, quý vị tạo rất nhiều cái lợi cho mình. And in particular, One Yin entered samadhi through the ear organ. Nhất là Ngài Quán Thế Âm Bồ Tát đã trong cái đường tu hành đó, Ngài nhập định qua cái pháp môn là dùng cái lỗ tai, cái nghe để mà nhập định. Okay, and there's a particular that Dharma door, that special Dharma door called One Yin Dharma door. Thành có cái pháp môn là pháp môn quán âm như vậy.
You contemplate the world sounds, mình quán những cái âm thanh của cái thế giới này. And one yin, after she became enlightened, she contemplated the world sounds and respond to living beings seeking help. And rescue them and help them get self-mastery. That's to benefit others. Ngài khi mà quán cái âm thanh của cái thế giới này là tới đó để người ai mà cầu cứu Ngài tới Ngài cứu để giúp cho họ được cái tự tại, thì đó gọi là tha lợi tha. Okay, so this one yin here started first by benefiting himself, and then in the process of benefiting others. Ngài Quán Bồ Tát trước hết là tư lợi, tìm cái giải thoát cho mình đã, để có khả năng để giúp người khác đắc giải thoát. So the cultivation is very important to understand the phases of cultivation. Number one, you attain self-liberation. Người tu hành đó, nó có hai cái giai đoạn. Giai đoạn thứ nhất đó, là đắc cái giải thoát cho chứ bản thân mình cái đó. Okay, and then you need to then learn how to benefit others. Rồi sau đó quý vị phải tu gắt gao để mà học cách để mà giúp người khác. It's only after you perfect helping others, that's when you can become a Buddha. Sau khi quý vị mà có thể hoàn tất viên mãn cái tha lợi, quý vị mới có thể thành Phật được. Okay? In other words, you depend on others for your own cultivation. Nói cách khác là cái người tu hành đó phải cần người khác tu mới được. Okay? That's why a lot of people from Western Bliss Pure Land, bởi vậy rất nhiều người từ Tây Phương Cực Lạc trở về cõi Ta Bà này, they came back to this higher world. Okay? In order to benefit others. Thì họ phải trở về cái cõi Ta Bà này, đi Tây Phương Cực Lạc rồi see. I know many of you wish to go to Western Bliss Pure Land and don't wish to come back. Okay? Thì biết đa số quý vị là đều muốn đi rời cõi Ta Bà này qua Tây Phương Cực Lạc để mà thoát cái khổ này. That's wise. Nó rất là khôn ngoan. But once you get there, okay? Once you get there, you'll be advised to come back here to help your mother, to help your father, to help your sister. Quý vị qua đó rồi thì quý vị phải thoát ở đó trước đã. Okay? Luyện công cái đã. Nghe không Kim? Phải luyện công, có công phu cái đã. Niệm chú Lăng Nghiêm cho tới mà tới như là thác lũ, nó chạy như là thác lũ đó, không ngừng. Ok, nên có công phu đó rồi thì có sức rồi, lúc đó A Di Đà Phật mới dạy con trở về lại cõi Ta Bà này, cứu con gái, cứu con trai, cứu rể, cứu cháu, cứu chắc, thì như vậy mới thành Phật được, lẹ hơn được, hơn là ở lại cõi Tây Phương Cực Lạc. Okay? Why is that? Because if you go to Western Bliss Pure Land, okay, you should get out and go over there as soon as you can. Okay? And once you get there, okay, you'll be taught how to cultivate, how to meditate. More so than I can teach you. Okay? Hồi đó kỹ thuật thiền của Đức Phật A Di Đà dạy cái gì còn cao hơn kỹ thuật thiền thầy dạy cái gì nữa. Cái gì thành công rồi, có được một cái sự thành tựu trong cái công phu rồi, thì Phật A Di Đà sẽ khuyên quý vị, ok, là con nên trở về lại cõi Ta Bà này để mà cứu những người thân nhân của mình. You have to come back and help the people that have affinities with you, like your mother, your father, your sons who are still stuck here. Okay? That's how you will become a Buddha quicker. Lúc đó quý vị mới thành Phật lẹ hơn. Yes. Thầy qua lên nhà Phật Thành
Xong rồi trước khi về con lại cái tủ sách con nguyện với Hòa Thượng Kim Quát. Con lật ra cuốn kia là Nghiêm giảng của Hòa Thượng giảng cuốn thứ 5. Nó một chầu là con lật cuốn thứ 5 thì đặt ra cái đó. Hòa Thượng nói go to the Blue Land and come back. So Venerable Shinchu says they went to the CTTB and have a good time. And then before returning, he went to the bookstore and he opened the Shrangama Sutra explanation, Mashashinwa Shrangama Sutra explanation. And he read the section as you go to the Pure Land, you come back and rescue living beings. See? He's imitating me. Hòa Thượng Tiến Hóa bắt chước thầy. Why you laughing at me? Don't laugh at me. Đừng có nhìn thầy mà cười. Okay, any other questions, comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì nữa không? Nếu con mình lại thế giới tao bà này khổ quá trời. Rồi bây giờ mình không muốn lại nữa thì mình biết cái khổ của chúng sanh đó thì cũng vô thì mình nguyện nó bây giờ mình gán chồng với chuyên nhân cho những tất cả những sanh vân của mình đó. Sau này về được lạc hết thì mình không muốn trở lại mà giống như thầy xưa qua nay độ nó chắc độ không nổi vậy đó. Chắc qua chắc nó ở luôn. Nên con có cái nguyện như vậy đó. Thiệt ra là khi mà con có cái nguyện như vậy đó, khi mà cái duyên nó chín đó, Phật A Di Đà sẽ gửi con về lại. Nhiều khi con chưa giác ngộ, Phật cũng gửi về ngược lại luôn. Nhưng mà so in fact, let me tell you a little secret. If you are very attached to some people, like your daughter, you know, she's not to know, okay? Như dạng mình thương người nào có dạng thương con mình quá này, thương vợ mình quá này. Okay, I'm not looking at anyone particular. Thầy không có nhìn ai hết, okay? Thương chồng mình quá đi, So what you do is you go to the Pure Land. You make sure you go to the Pure Land. Cái việc quan trọng nhất phải tới Tây phương cực lạc cái đó. And Amitabha will know. Lúc A Di Đà Phật sẽ biết lúc. And even quite often, even before you have some real công phu, ngay nhiều khi cái vị chưa đủ, ngay nhiều khi cái vị chưa đủ công phu đi nữa, Phật A Di Đà cũng gửi cái vị về như thường. He would send you back anyway. And he says goodbye, good luck. Okay, and he'll make arrangements. You go back and save them, and you go back. Thành ra Phật A Di Đà ngài sẽ gửi cái vị lại đây, okay, để cứu người mình thương, xong mình trở về lại Tây phương cực lạc tu tiếp. Xin, does it ring a bell? When they're done, they leave. They don't stay around. Why? They have the blessings not to continue to suffer anymore. They're done. Their work is done. They plant the seeds for liberation already. They have to go. They cannot stay anymore. Thành quý vị biết không? Họ về, họ chưa đủ sức để tự lo lấy. Thành khi họ về đây, họ làm xong chuyện của họ rồi đó. Họ phải đi ngay, họ không có quyền ở lại nữa. Họ mất cái càng ở càng lâu sẽ mất cái tự chủ. Thành cái họ về, họ trồng cái duyên để giúp cho người thân nhân của mình. Ok? Họ trồng xong hết rồi, biết cái này đã hoàn tất rồi đó, thì họ phải đi. Họ không được ở lại nữa. Tuyệt vời không? Những cái bí mật sao quý vị biết được? You see how wonderful these little secrets. Không có sách nào giảng hết đó. It's not in any books. Not even my Pure Land, upcoming Pure Land handbook. Ngay trong sách Cẩm Nang Tịnh Độ thầy cũng không giảng đâu nữa. Bữa nay thầy mới hứng thầy giảng thôi. Nó tầm bậy thôi. Today I just go out and live. Tuyệt vời không? Đó là việc của A Di Đà Phật. That is Amitabha Buddha's work. That's why you place a faith in him. He'll take care of you.
Còn cái gì mà cái quan trọng nhất là đừng có lo chuyện xa xôi, chỉ làm một chuyện thôi là con phải về Phật A Di Đà trước cái đã, Phật A Di Đà sẽ lo cho con. So the smartest thing, the wisest thing for you to do, Kim Điền, is to continue to transcribe for me and why is everyone smile have this smirk on their face? Thầy mới nói cái chuyện cái cô niệm phải khôn ngoan là con phải tiếp tục chép kinh cho thầy. Ai cũng khúc khích cười, khúc khích, vô duyên lãng xẹt. Thế quan trọng nhất là mình tìm đủ mọi cách bằng bất cứ giá nào về Phật A Di Đà cái đã. Ok? Mà trước khi về mình phát nguyện, mình nói là tôi đi mà tôi không bỏ ông đâu. Before you go, ok? Doesn't have to be your last thought. Không phải tư tưởng cuối cùng ấy chứ. Nhớ, remember, it should not be your last thought. But you remember before you go, you tell your husband, he says, I am not leaving you. I will save you. I swear to God. I swear to Amitabha Buddha. I will save you. Tôi thề với Phật A Di Đà, tôi sẽ trở về, tôi cứu cho ông cho được. Ok? Then you go. Đó đi. Phật A Di Đà chỉ nhớ cái nguyện của quý vị. Then Amitabha Buddha will remember your vow. See, I'm very smart. I'm teaching you the idiot's vow power Dharma door. Thầy đang dạy quý vị cái pháp mà nguyện lực của một cái người dốt nát, mình phàm phu. Mình xin lỗi, không phải dốt nát mà phàm phu. Ok? Ok? Birth self mastery. Ok? Là cái này thầy đang dạy quý vị một cái trường hợp đặc biệt, một pháp đặc biệt này là quý vị phát cái nguyện để mà cứu những người mình thương. Đều cái đó chỉ sau khi mình đi về Phật A Di Đà thôi. Phải lo đi trước cái đã, xong về mình nguyện mình đi. Thì như vậy mình sẽ trở về mình cứu được sớm hơn quý vị tưởng. So what happens is that you do that, you're able to come back and save them a lot quicker than you think. Tuyệt vời hôm qua. Không có trường engineering nào mà dạy cái pháp này hết. It's not taught in any engineering school. Không có kinh nào mà giảng này hết đó. Tuyệt vời không? Có tụng chú Lăng Nghiêm 10 triệu kiếp cũng không thấy được cái này đâu. You recite a strong mantra for next 10 billion years, lifetimes. You ain't gonna see this Dharma door. Có tình độ mới có thôi con. Only in Pure Land Dharma door would you find this. Có pháp môn tình độ mới làm được thôi. Cái pháp môn khác làm không được. Only can you do it in Pure Land Dharma door. Is that clear? It's a wonderful, wonderful Dharma door. Cái pháp môn tịnh độ tuyệt vời lắm. Okay? Can we add a new chapter bên Bồ Xiển Chê? I'm kidding. Don't you dare touch my Pure Handbook. Thầy nói phải chỉ mình biên thêm một cái chương nữa để giảng về cái này. Thì ông hiền giới nói mình sẽ biên. Không được. Nó lộn xộn. Nó có sửa sách thầy hoài. Không bao giờ thầy làm sửa xong ấy. He is the culprit behind all these delays. Ông này là ông mà làm giữ chân thầy lại. Thành thầy cứ trễ hoài. Can't be someone's fault. Phải có lỗi người. Okay? Alright. You know, wonderful. Quý vị thấy cái pháp môn tịnh độ nó tuyệt vời không? Nó kinh hoàng. Vow power for idiots. What is it? The dummy's guide to vow power. That's a new chapter. Pure Land Handbook number 2, Dummy's Guide to Vow Power. Thích Kim Điền, thầy mới chế ra cuốn sách mới. Okay. All right. So the Lotus Sutra says, okay, finally, just cut off all attachment. You have self-mastery. So anyway, I don't know why I got. Next time we discuss number 31. Lần sau, tuần sau mình sẽ bắt đầu giảng về cái tấm 31. Okay? Any questions? And the reason today
I feel a little bit insecure. Ngài nói thiệt sự thầy thú thật với cái viện chuyện này. Ngày hôm qua mấy ông tới ông dữ quá. Yesterday those guys are so powerful, so I feel a little bit threatened. Ngày hôm qua mấy ông hòa thượng với thượng tọa tới dữ quá, công phu cao quá, thành thầy sợ. Thầy này hơi lo một tí. Thầy sợ quý vị sẽ theo tiểu thừa. I was afraid that you're going to follow Hinayana. So today I reveal a little bit of secret of Mahayana Dharma door that I normally don't reveal. Thành ngày này thầy thấy hơi từ lép vế là thầy mới bật mí một cái bí mật về cái tịnh độ cho quý vị nghe. Okay? Mahayana, we have a lot of wonderful Dharma doors. Đại thừa chúng tôi rất nhiều cái bí mật hay lắm. Okay? So you should thank the Venerable Abbot for coming and make me feel insecure. Và quý vị phải cảm ơn cái ngài phương trưởng nó tới đây, ngài có tới đây tới chùa làm thầy khiếp vía một tí, lép vế một tí, là thầy mới lòe ngày hôm nay. Okay? All right. Thôi, thì chúng ta hướng công đức. That's transfer the merit and virtue and go shopping so that Khoa can take his wife shopping. There you go. Hi, princess. Want to go shopping with me? No, it's okay. Oh, shucks. These merits and virtues adorn the Buddha's Pure Land, repaying the 4 kinds of kindness above, 83 will pass below. May those who see and hear all bring forth the Bodhi mind. And when this retribution body is done, be, O born in land of utmost bliss. Đinh lý phổ sơ ly. Nam mô Tát Chư Quán Sư
Thank you. Good morning, everyone. Hello. How are you? Are you cold? No. We should bring more heaters. I have some more heaters for you for the Buddha Hall. I'm getting cold. You're getting cold, huh? You learn Chan. You just heat yourself up. It was colder. Be careful, huh? Don't catch a cold. Okay, how is everyone today besides shivering from the cold? What's going on? It's so cold at night, huh? Like in the night in the 40s, and during the day it heats up. Be careful, please. Keep yourself warm at night. Okay, so some more and more new faces coming here, so I'm glad to see that. We are getting together to practice here at the temple, American Mahayana as we call it. Yesterday, Saturdays, we teach Chan meditation. Today we do Pure Land. So consistent with how we started 16, 17 years ago. I started teaching as per my Chinese master's instruction. He told me, you should start teaching. You should teach. That's all he said. In English. So weird. That's how we connect and we relate to each other. He only either yells at me. The first time we met, he was very nice. The first time I met with him, I was accompanying my parents who made an offering to him. They sold their houses, so they offered him a big check. So I tagged along, and then I said, well, I think it's time for me to try shaving my head. And so he was very nice. Oh yeah, how nice, how wonderful. He has this beautiful, beautiful smile. He's like so happy. I didn't know why he was so happy. Until I shaved my head. That's when he abandoned me a few months later, 4 months later to be exact, and then life became hell for me for several years. And during those several years, the only time he talked to me, like 4 or 5 times, he's always yelling at me, And then I cultivated, and then I was so happy, when you meditate, it's so blissful, it's so peaceful. It's nothing like it. It beats drinking. It beats, well, the children here, so I can't tell you everything, all the vices I tried, okay? It's so fantastic. And guess what? And he showed up and said, you should teach. Say what? My first reaction is that these people did nothing for me. Where were they when I suffered? And he just then disappeared. He would never argue with me. Okay. My disciples, they said, may ask, why? Typical Americans, young people, they always ask, why? They want to know. They want me to tell them. My master just told me what to do, okay? That's it. And so he told me to teach. And then so I decided after 2 weeks to teach. Why? Because I believed him. My first reaction is no. Okay? I didn't argue with him either. I told him what I thought. No.
But 2 weeks later, I said, no, he did things for a reason. So I should teach. So I decided to teach both Chan and Pure Land because no one was doing it. Chan, because we excel at Chan. The Wei Yang lineage really is very, very good at Chan. We are, especially Master Hsuan Hua has this Chan training technique is very, very advanced. And then I lucked out in that the 6th patriarch also taught me, personally demonstrated how to teach, the brutality of teaching. We have a professor here with her children. I bet you that she would never dare teach her students with brutality. Okay, in Chan teaching at times has to be very brutal. So that's what we do. Wei Yang, Chan is, at times we're very brutal. Well, for beginners, we're nice. Yeah. But later, as you climb up and you take a beating, that's when you beat you up. Anyway, and then I also taught Pure Land because no one really understands Pure Land, I found. And let alone people who can understand both Chan and Pure Land. So we thought we'd be different. We bring something new to the table where we teach Chan and Pure Land. Okay? Chan, with the Wei Yang training, a lot of people improve quicker. Many of you, the last 16 years, have become enlightened. New ones are improving very quickly, a lot faster than Vicky here today. She started, and she is a very slow climb for her. Yes? Huh? But, each person's different. And then the Pure Land. Pure Land is a very special thing, actually. I find Pure Land to be very fascinating, very wonderful. Why is that? It's because in Buddhism, we study Buddhism, we practice Buddhism in order to try to get out of the wheel of reincarnation. We've been cycling through this reincarnation thing here, lifetime after lifetime after lifetime. Some of my disciples, like the policewoman in Chicago. I like to say Chicago, but she doesn't live in Chicago. It's somewhere a little bit further away. Yeah, but Illinois for sure, half an hour away from Chicago. She says, in a prior life, what is it? She's connected with our kitchen manager. Yeah, Xian Tong. What's the rumor? Please remind us. Maybe Go Yin knows. You know what the rumor is? Xian Tong and Emily were like sisters, I think. Huh? Yeah. Please tell us. Two. I don't know about the detail, but yeah, they are the sisters. They're both sisters. Yeah. And Wan Tek Sunim, what happened to him? Wan Tek Sunim back there used to be what? They connected Wan Tek Sunim too. Did you know that part? I didn't hear about that. Oh, you didn't know that part. Someone who knows that part. Xian Shun, she knows everything. Tell us, number 9. What's their story among those 3 people? Huh? There was one Fochi, I think the last Fochi that Emily was here. And I think Wan Tek Sunim was the Wei No. Yeah. And Emily, for some reason, just kept I'm not exactly sure, but I think she kept getting images he like anger or something like that. And later she told me that
he was a warrior and he was very cold and he killed her. So in a prior life, okay, that monk right there behind you was a warrior and he killed a lot of people. Now he's no longer a warrior, but he's still cold. She said he's not as cold as he used to be. He's actually very nice, and she's a little disappointed. I see. So that's how they connected. That monk here killed Emily. Now Emily is here. We're not sure why. And she's a policewoman. Two people. She's good with guns. She carries a gun to work. One tech, Suni, huh? She said two people from the heavens pushed her down, and so she was reborn Here, and she wants to go back up because someone got the blame for her, took the blame for her. Took what? Took the blame for her. For pushing her down. No, I think someone pushed her down, and because she never returned, someone took the blame for her, and she wants to go back to clear that up. Okay, good luck with that. And what about her connection with Xiantong? Xiantong was her sister in one life, and Rinpo Xiantong helped her garden, taught her how to garden and stuff. And one day she went out and just never returned. Is it clear? You see how Xianchun tells stories? She tells her how she taught how to garden, and then one day she left and never returned. Which she do you think she's referring to? Rinpo Xiantong never returned. That's what I thought. Yeah. So that's what Xiantong still does. You ask him, Xiantong's mommy, Xiantong left mommy too and never returned. She enlisted in the Navy. Just like that. Huh? You see? My point being that we gossip a lot at this temple. You probably have noticed. And what about Francis? What's the relationship? Frances is her sister in this life. And growing up, Frances followed her everywhere. And Frances recently told me she wants to die wherever Rinpo Xiantong is buried. She wants to be buried with her. Okay. Okay, now you heard it all here at Wei Mountain Temple. So the point here, you may not believe in all these stories and about Wantek being a violent warrior and bloodthirsty person. Look at him; it's kind of hard to tell, huh? But we cycle through this wheel of reincarnation. We die, we're born, we die, and then we're born again, a different body. Okay, and quite a few of our people have such knowledge, what we call knowledge of past lives. Okay, it's a quite commonplace in our temples. And so that's why we keep on being born somewhere, then live our lives and die and be born again and be born again and be born again. I don't remember my brothers and sisters and so forth, but I know I was born, I was once, geez, don't take this wrong, okay? I was once an emperor. And it makes sense because typically most monks and nuns who were emperors, it takes a lot of blessings to become monks and nuns, you know that? And in the old days, the senior monks were
teachers of the emperors. And you see, it makes sense because in order to teach an emperor, you have to know how to be an emperor. And therefore, it's not surprising at all. They used to be emperors themselves. You see? So anyway, more gossiping, if you will. Okay? And so that's all I remember. All the bad stuff I don't remember. I just remember being an emperor, driving around probably in a red coach. Of course, what else? Well, anyway, so this nonsense here. Sometimes we're born in a good thing and a good life, and next time we're born in a bad life, and so forth and so forth. We cycle through. There's no control whatsoever. So that's why the Buddha came and said, you better be aware of this. It's very dangerous because you've been doing it for so long that you get used to it. Okay? You're born here in our world because you don't mind suffering at all. Get used to suffering. You can endure suffering. So that's why he says, I'm here to teach you. Either to become enlightened, and then will end your revolving on the wheel of reincarnation, will end the birth and death. Or you can go, the other option is go to the Pure Land. Not any Pure Land, because the universe is populated by two kinds of galaxies or worlds. We call it worlds. Okay? A world that's pure and a world that's impure. Impure world is where we are right now. This galaxy here was founded by Shakmuni Buddha, and he created this world here. When you become a Buddha, you create a world yourself so that you can bring people that you owe to your world to repay your debts to them by saving them. Is that clear? This is what happens in Buddhism, okay? You become a Buddha, so now you have your own world where you can now bring all the people, your creditors, to your world, and so that you can help guide them to become a Buddha themselves, okay, or God if they wish, okay, whatever, okay, whatever you wish, we'll help you. Yeah. And so that's impure. It's called impure because it is full of greed. Everyone who's born here has the three poisons: greed, anger, and stupidity. Okay? And because of your three poisons, you suffer. Okay? And that's why this world is impure. Whereas the other kind of galaxies or worlds are the pure worlds, where there's no suffering whatsoever. Okay? It's no, because of greed, anger, stupidity in this world here, we have the three destinies, evil destinies, the hells, the hungry ghosts, and the animal realms. That's where a lot of suffering. So in Buddhism, if you learn Buddhism, the first thing we teach you is avoid falling to the three lower realms. Okay? It's very important. Once you fall to the three lower realms, it takes forever for you to get out. Forever, practically. It's a lot of suffering. Think about it. Okay? If you want to have an idea what the hell is like, I've been to prison a few times. Not the way you think. Jesus, such a low opinion of me. And I was there for a few times visiting someone, and the suffering there is incredible. I walked in and said, whoa, I thought I was suffering with my depression or by being bipolar, extreme bipolar. I thought I was suffering until I walked into the prison. I said, wow, this is suffering, folks. Okay? It's so much suffering there. Okay? And the hells are a lot worse.
infinitely worse than life in a prison here. You find out. I know you don't believe me. I found out myself. I went to the hells myself. I'm pretty sure. I did. Okay? One life you're an emperor, next life you fall to the hell. That's typical here in the Sahara world. We have zero control over where we're going to go next. Zero. Unless you cultivate, you have no control whatsoever. Okay? Yeah. And so the pure world are the world that's you have no hells, no ghost realms, no animal realms. That's why you will not have to worry about those types of sufferings. There's no sufferings whatsoever. And that's why it's so desirable. That world there is many of them in the universe. In what we call in Buddhism is called Dharma realm. Dharma realm is a jargon for universe. Okay, so Dharma realm has two types of worlds. Pure, we call it land, pure land or impure land. They are, mixed up, all jumbled up. Okay, and if you study the Avatamsaka Sutra, you learn more about it in one of those chapters. Okay, Avatamsaka Sutra is the top-notch Buddhist sutra that explains you more, tells you more about the nature and the composition of the universe. So this afternoon, okay, we'll be lecturing on the first chapter. Okay. Anyway, so you go to the impure world, in particular, this impure world. I'm going to go to this pure land. The best one that's most suitable for us is the Western Bliss Pure Land, Amitabha Buddha. This Buddha to my right here, behind me. Left is Medicine Master Buddha. He's also have a Pure Land himself. And Amitabha Buddha. Okay, now, for us, residents of the Sahara world, it's easiest to go to his Pure Land. Okay? Because he created his Pure Land in order to make it easier for people like us to go there, living beings like us, whether you're an animal, whether you're a ghost, you still have a chance to go there yourself. All right? Let alone us living beings, human beings, or gods or sewers or so forth. Okay. Now, Amitabha Buddha Pure Land is the easiest to go there for us, and that's why we advise all of our followers to go to the Pure Land. Try to go to the Pure Land. Okay. Once you go there, you're born there, then in one lifetime you become a Buddha and you will never suffer again. If you go there, you'll never suffer again. That's why it's so wonderful. It's the best thing that could happen to you. It's the best thing that could happen to your loved ones. Okay, that's what the Buddha taught. Okay, so this Pure Land thing we're doing is to help you, to remind you, it's such a great place. So by all means, when you practice Pure Land, that's don't miss this chance again. Make sure you go there at the end of this lifetime. Okay? I hope to see you there. Okay? At the end of this lifetime. Okay? Yeah. So that's what, to us, American Pure Land is about, making sure that we maximize our chance to go there and don't fool around here. Don't get out of this wheel reincarnation. It's a lot more suffering you want to that you can cope with. Okay? When you go to the Pure Land, it's called Anyang. Okay? In Chinese. So the Western Bliss Pure Land is what is known. Another name is known for Western Bliss is because it's to the west
in the universe, this is our Solar world here. It's to the west of Solar world. It's about 10 billion galaxies away. It's pretty far. So that's why the only way to get there is via Amitabha Buddha's power. That's it. No one else can help you. Okay? So that's why the Pure Land Dharma door is the door that we practice, and so that at the end of your life, hopefully we can ask Amitabha Buddha to come and help bring you back to his Pure Land. Is that clear? Okay? And once you're there, you're born there instantaneously in a lotus flower, and you will never experience suffering again, and become a Buddha in one lifetime. So that's why, and it's very blissful there. So now, that's why it's called Western Bliss Pure Land. Okay. The other name is known as Anyang. Okay. An is Chinese people. An. Yeah, okay. Person in the back. Peace and safety. Peace and safety. Why you have to steal all my thunder? Okay. Safety. I'll talk about safety first. Okay. Safety, because you will be safe. You don't have to worry about falling anymore to the 3 lower realms. Okay? In the Solar world here, if you stay here, the chances of you falling after this lifetime are very, very high. Particularly, you'll find people like me down there in the hells. Most monks and nuns fall to the hells. They don't talk about it. We don't talk about it, but it's the truth. Okay? Monks and nuns fall to the hells. Why is that? It's because we all create so many offenses. Okay? We do a lot of evil things. And in particular, you only have 5 precepts. When you violate them, your chances of falling are pretty good. Okay? I have 250 precepts. The girls there, they have 340 precepts. So who do you think is going to fall easier for them to fall? Huh? The girls, and then the boys, and then you. So that's why the hells are heavily populated by monks and nuns. It's a fact. Okay? Yeah. So the chances of falling here in the Solar world are so high. It's not safe at all. Okay, so that's why the Western Bliss Pure Land is called An, is because it's safe. You have no more hells to worry about. You have no more fears to regress, to fall back. Here, bodhisattvas who are enlightened, I notice they regress too. Oh, excuse me. That's cruel. People regress here. The only people who don't regress are Buddhas. But when you go to Western Bliss Pure Land, you don't regress ever. Okay? So that's why it's safe. Okay? You will not fall, you will not regress. Is that clear? Okay. What about that's An? An is safety and peace. Bình an, peaceful. So peace is because it's very peaceful there. Okay, no ghosts, no troublemakers there. Everyone is well behaved. All right, no kids, I don't think. Kids don't behave, do they? Huh? All right. Yeah. Is that clear? So Bình an is safety
and what was that again? And peace. Yang. Yang is what? Chinese people. Vietnamese people. What's that? Yeah? Yang means to raise. To raise, like raise your children. Yang, yang da. So you raise, your boys understand Chinese only, right? Then you speak Chinese to them, right? Okay. So you raise them so that you help them grow up, help them reach maturity. Okay, that's yang. Why is Western Bliss Pure Land called yang? It's because the Buddha personally raises you. Okay? Until you grow up. What is growing up in a Pure Land? You become enlightened. That's growing. That's adults. Okay? Below that, you consider a baby. All right? So that's why yang. Yang is, he raises us. He acts like our father, and he raises us until we grow up. Isn't that cool? He watches over us like our parents and loves us. I think. I'm not a Buddha, so I don't know how Buddhas love, okay? Don't ask me. Okay? So, but he will raise us until we grow up and we become adults, that is enlightened, okay? 4th stage Arhat or higher, okay? And the other meaning of yang is you can tell when Xian Xin is being attacked by the depression ghost, okay, is when her lips go like this. I can't do that because I'm not depressed. I'm not as depressed as she is anymore. Xian Shun, you notice that? That's depression. She being, the depression ghost got her. That's why. I look at her. Okay, so yang is to care. Okay, so he raises you until you become mature, become enlightened, then he cares for you until you become a Buddha. Bodhisattvas too, enlightened people too, need caring, need to be cared for. Did you know that? You think you become enlightened, that's it? You retire or something? No, you become enlightened and the Buddha now has to take care of you because no one else can. That's the message. After you become enlightened, the Buddhas pay attention to you. Yeah, those are my elder children. Now I need to take care of them. Yeah, you bet. Isn't it cool? If you become enlightened, let me repeat, the Buddhas will take care of you. Now everyone wants to become enlightened. Forget about full lotus, okay? Let's go for enlightenment. Okay, so in the Western Bliss Pure Land,
You go there. He will teach you, he teaches you, raises you until you become mature, you become enlightened, and then he takes care of you until you become a Buddha. Yeah, cool? You're all taken care of. All right? So that's why it's highly desirable. It's the best thing that could happen to anyone. Best thing could happen to the people you love. Okay? That's why we practice Chan Pure Land. For those are the reasons. Any questions? Yes, sir. 3. If one comes back from the Pure Land to save loved ones, is not the danger to retrogress? I'm sorry? If one comes back from the Pure Land, is sent to the earth again from Amitabha Buddha, by Amitabha Buddha, is not the danger to retrogress again? It's not dangerous to what? To retrogress, to regress. Retrograde. Regress. There's no retrograde. The nature of Western Bliss Pure Land is that no one regresses anymore. Contrary to here, we regress. I saw my Shishingon disciples regress like crazy. It's pitiful. Enlightened people regressing, what a pity. That's the nature of our world. Okay? It's very dangerous. You never save for a moment. All right? Yes, sir. 4. Master, when you say regress, you mean that they get caught up in the 3 poisons? No, regress means that we measure your status, your stature in the universe is based on your samadhi level. You right now, what are you? Some sort of engineer? I'm an IT manager. What? So some sort of manager. Okay? IT manager. IT. Yeah, I know IT. No. I'm not that dumb. I just look dumb. Okay? So in our society, he's a manager. So he's sort of like a, important man. Okay? It means nothing to the real status in the universe. In human realm, in our society, you are someone who has stature, okay? But in the universe, it's based on not your title, based on your samadhi power. So you go by 0 samadhi to 1st dhyana, 2nd dhyana, 3rd dhyana, 4th dhyana. So for example, when the Buddha speaks sutras, the Bodhisattva would come and listen to it like you. They would sit around like this, okay? And you know what? Only the big shots get to sit in front, okay? The smaller bodhisattvas sit all the way back there. Because of their stature is too low, they cannot sit in front. And the gods are standing room only, way out there. So, yes, this is a hierarchical world based on status. Okay? So, when we talk about regression, okay, in cultivation, regression is you go from one samadhi level, high level, to low level, to lower level, to lower level. Meaning that, did you know that, for example, when you, as an IT manager, okay, you get to see the president. He has higher status than you, yes? Therefore, you have to be respectful towards him, yes? Same thing, in our world,
if you meet someone of higher status, for example, you meet a bodhisattva, what do? We bow to them. That's how we pay our respects, because they're higher status than us. And when we do that, we create blessings for ourselves. Similarly, when you're polite and respectful to the president, he can bestow favors upon you. Make sure you're not laid off in this round. That's what happens. So regression is that when your offenses, the offenses you create are so heavy, they pull you down, and they pull you down, and they pull you down. That's why. This is why if we create so many offenses amongst us, we get pulled down one rung after another until we fall to the hells. It's not as glamorous as you think. It only looks like nice right now, but at the end of life, it's not, something to look forward to. This is why, all I care for is maybe a red car, enjoy myself until... Never mind. Okay, so that's regression. Thank you, Master. You're welcome. Anyone else? No? Okay, then we take a break. And let's come back in 5 minutes and do the lunch offering. Thank you, everyone.